Kính chào anh chị và các bạn đã tham dự cái khóa đào tạo BIM cho quản lý dự án module 2 giai đoạn 4. Thì như anh chị và các bạn, một số anh chị và các bạn đã tham gia vào cái giai đoạn 3 của cái khóa đào tạo này. Thì những cái trao đổi cũng như là chương trình đào tạo cho giai đoạn 3 thì đã được ghi lại và up lên trang web của ban chỉ đạo. Thì hôm nay là giai đoạn 4, thì sau đây ban tổ chức sẽ xin mời bạn Pete Matthew cũng như là anh Đức sẽ đưa đến cho chúng ta những cái nội dung của cái giai đoạn 4, tức là giao thầu. Xin mời, so please go ahead, Pete. Okay, well, welcome to BIM for Project Managers Module 2, and today we're focusing on Stage 4, the appointment phase. Thì bạn biết muốn chào mừng mọi người đến với cái chương trình cái phase giai đoạn thứ 4 của chương trình hôm nay là cái nói về vấn đề giao thầu. So this is the agenda for today's session. So we're going to run through a couple of introductions, then we're going to summarize the training course as a whole quickly. Then we're going to go into stage 4 in detail. So looking at the purpose of the stage, recognizing all the documents that need to be collated for the contract agreements, reviewing in detail the BIM Execution Plan and also the Master Information Delivery Plan, and then also looking at how those are all assembled together at the end. During each of these stages, we'll have some quiz questions and some Q&A to discuss some questions that you guys may have. And also we'll have a final Q&A session at the end as well. Pete, can you, yeah, slide to, yeah. Vậy là trên màn hình của các anh chị các bạn, đây là cái chương trình đào tạo nội dung sẽ nói về ngày hôm nay, thì sẽ có những cái chương trình cụ thể và thời lượng tương ứng với từng chương trình. Thì ta sẽ nói về mục đích của giai đoạn 4, đó là phần 1, phần 2 là ghi dựng tất cả những tài liệu trong hợp đồng, và những cái vấn đề về hợp đồng. Thứ 3 là xem xét những nội dung của sản phẩm sẽ bàn giao trong hợp đồng. Song song với đó là kế hoạch thực hiện BIM sau giai đoạn giao thầu thì được phát triển như thế nào thì mình sẽ nói cụ thể. Đồng thời là những cái bản chuyển giao thông tin tổng thể hay còn gọi là MIDP. Và sau cùng là những cái tổng hợp những thỏa thuận trong hợp đồng. Song song với đó là những phần hỏi và lab qua cái slide. Okay, so just on the speakers for today, so we've got Bim leading the Vietnam Technical Committee, myself from Mott MacDonald, and also Phil Bates from Mott MacDonald, who's leading the Vietnam delivery, and so Duc from Atlas Consultants. Thì xin dành một chút để giới thiệu các vị diễn giả hôm nay. Thì ta có anh Bình là bên ban chỉ đạo BIM của Việt Nam, và Peter là cái người là đang trình bày với các bạn là bên tư vấn có kinh nghiệm ở công ty Mott MacDonald. Đồng thời là ta có Phil Bates cũng là một đồng nghiệp của Peter. Và mình tên là Đức, thì mình bên Atlas và sẽ hỗ trợ trong dự án GIB này, cũng như hỗ trợ trong những khóa đào tạo về BIM online như vậy. And taking on your feedback from the session 2 weeks ago, we've also got an expert panel in place to run through some question and answer sessions during the stages. So we've got Thương and we've got Quản as well. Ta cũng có ban chuyên gia hôm nay, khác với cái buổi chương trình hôm trước thì do rút kinh nghiệm lần trước thì ta sẽ có những hai bạn, và anh Trung và anh Quang sẽ hỗ trợ đồng thời giải đáp những thắc mắc của các anh chị các bạn nếu có. Okay, so as we're mentioning about, we're going to have some quizzes through the slides today, which would be great if you could take part in. And also the ability to write down your questions, which we'll answer for you during the whole session. So if you can go to slido.com or hold your phone up to the QR code, it'll take you straight to the area where you can type in your questions at any time during today's session in any language. We don't mind, and we'll try and answer them at any time during the session as well.
And also, we'll conduct the polls through the Slido as well. So the questions will pop up at the right time. Cũng như cái chương trình lần trước thì hôm nay ta cũng có sẽ dùng cái Slido để mà kết nối với các bạn. Thì nếu mà các anh chị các bạn có câu hỏi gì thì cứ xin sức mạnh dạng post trên đây. Do chương trình thời hạn có hạn, thời lượng có hạn, cho nên thì cái ban tổ chức sẽ có những cái anh chị phía sau sẽ đồng thời sẽ review những câu hỏi của các bạn và trả lời ngay khi càng có thể. Quick bit of guidance around how we can make this presentation go as smoothly as possible. Please make sure that your microphones are muted when you're not talking. Please take part in the Slido. That would be great. You can do that. And also, when we're taking part in Q&A, we'll try and make sure that all of us speak one at a time. Một số nội dung của buổi training trực tuyến hôm nay là xin các anh chị các bạn hãy tắt tiếng micro của bạn trong quá trình mà ban diễn giảng đang nói. Thì đồng thời đó thì nếu các anh chị các bạn cũng có thể post những câu hỏi hay là những cái lo lắng của mình trong cái Slido mà chương trình ở slide trước có cái thông tin đăng nhập. Thì cuối cùng là trong quá trình mà sẽ có những cái thời lượng dành cho hỏi và trả lời trực tiếp. Thì mỗi lần như vậy sẽ một người hỏi thôi. Okay, so to quickly summarize the whole training course, and hopefully you would have seen this previously, but I'll run through it again. So the training is based on the Vietnam standards and guidance of BIM, which can be found on the Vietnamese BIM website. At the heart of this technical framework, we have the International Standard for BIM, ISO 19650, Part 1 and 2. And below this, we have the Common BIM Guide, which is in production at the moment. And in addition to a number of detailed guides for each type of project your organization is looking to design and build. And finally, we have a number of templates that we're looking to develop to allow BIM to be, to allow these templates to be used on your projects quickly. Thì đây là một phần của cái chương trình hạ tầng kỹ thuật toàn cầu thì do chính phủ Anh tài trợ. Thì ở đây ta có ban chuyên gia với lại các ban tư vấn bên Mod McDonald sẽ hỗ trợ triển khai những cái kế hoạch khung ở triển khai BIM ở Việt Nam, thì để cho mọi người hiểu về BIM là gì và làm cách nào ứng dụng nó trong quá trình thiết kế và xây dựng của mình. Thì cái chương trình khung nó bao gồm từ như các anh chị các bạn thấy ở đây là một cái hình tam giác, tức là từ đỉnh những cái hỗ trợ từ ở cấp cao cho đến cấp thấp, là từ phát triển những cái phụ lục, một cái chương phụ lục về kỹ thuật quốc gia, phụ lục quốc gia của Việt Nam trong cái tiêu chuẩn ISO 19650. Đồng thời là ban hành cái tài liệu hướng dẫn 1057 hướng dẫn chung về BIM. Song song với đó là những cái hướng dẫn chi tiết và cho cái tầng cái thể loại công trình. Sau cùng là những cái tài cũng ban bố những cái tài liệu mẫu, những công cụ mẫu để các bạn có thể các anh chị các bạn có thể tham khảo trong quá trình xuất khóa đào tạo của buổi học này, cũng có thể là sau này sẽ ứng dụng trong những dự án của các bạn nếu có. Okay. So as shown in this slide, ISO 19650 illustrates the overall stages that information management process during the delivery of a project. Each of these stages will occur during different times in the project and during different stages of appointing a party to deliver work. Yeah, go on. Okay. Go for it. Okay. Thì trên màn hình đây là một cái quy trình để mà phát triển và quản lý thông tin. Thì cái này là nó có trong cái tiêu chuẩn ISO 19650. Thì tương ứng với mỗi cái giai đoạn từ 1 đến 8 này là những cái giai đoạn thiết kế khác nhau, những cái giai đoạn thiết kế và thi công dự thầu trong cái phòng đời dự án. Thì chúng ta đã trải qua là chắc là qua cái giai đoạn đánh giá nhu cầu, mời thầu và dự thầu rồi. Thì hôm nay là chắc là giai đoạn 4 là tương ứng với cái số 4 đây, thì đó về lựa chọn nhà thầu.
So we're currently working with Vietnamese organizations to understand how these stages will map against the Vietnam construction law stages and the project stages that you use on your own projects already. And we are aware that that needs to be understood more easily for this information that occurs at each stage to be translated more easily. But the focus of this training will be to deliver information about each of these phases one by one. Thì tất nhiên về để mà tích hợp cái quy trình quản lý thông tin này vô trong cái quy trình thiết kế và luật xây dựng của Việt Nam thì nó sẽ cần thời gian, và bên ban chỉ đạo cũng như bên MOD đang hợp tác với Giao để phát triển những cái tài liệu tham khảo, những cái chỉ dẫn tương tự. Bên Anh Trung cũng giúp đỡ trong việc tạo ra những cái tài liệu về luật liên quan đến BIM chẳng hạn. Thì mục đích của cái chương trình đào tạo này cũng sẽ nói cụ thể về những cái nhu cầu, những yêu cầu cụ thể trong từng cái giai đoạn quản lý thông tin này để các anh chị các bạn hiểu rõ. And as project managers, you are responsible for ensuring the information management flow from the start of the project to the end of the project is controlled and managed. And that's what ISO 19650 tries to help you with as project managers. Thì là một nhà quản lý dự án thì rất là quan trọng trong việc quản lý những cái thông tin, cái luồng thông tin nó từ lúc đầu vô đến đầu ra như thế nào, để mà kiểm soát cái luồng thông tin, quản lý biết được cái phương pháp quản lý cụ thể như thế nào. Đó là lý do tại sao có cái tài liệu mà quy chuẩn về ISO 19650 ban hành. Okay, so in order to deliver this large amount of content in the standard, we've actually broken up the material into three modules with stages within them. So back in November, we delivered training in Vietnam on stages 1 and 2. And 2 weeks ago, we delivered stage 3, the tender response process. Today, we're focusing on the appointment phase. And in 2 weeks' time, we'll deliver the mobilization phase. Thì do cái chương trình dàn trải và sẽ được đào tạo trong những cái thời điểm khác nhau, thì bên tổ chức đã thực hiện những cái giai đoạn 1 và 2 thì ở vào khoảng tháng 12 năm ngoái. Thì tương ứng với đó là giai đoạn thứ 3 về dự thầu thì đã được thực hiện về hình như khoảng 2 tuần trước. Thì hôm nay sẽ nói về giai đoạn 4, lựa chọn nhà thầu. Nó là một phần của cái module 2 của cái chương trình đào tạo training online. Okay, so on stage 4. So think about things that we need to do in stage 4 specifically, and this stage is what occurs directly after the client has selected your tenderer, and you'd selected your preferred supplier of the information, and before that process you'd already submitted your application for bidders to apply, and you'd already had an agreement that this project was needed to occur, feasible and needed. Thì đây giai đoạn 4 này là giai đoạn tiếp nối của cái giai đoạn 3 thì mình đã học một cái buổi training lần trước. Thì nó là quá trình lựa chọn nhà thầu dựa trên những thông tin mà được thiết lập trong cái tài liệu dự thầu và đánh giá năng lực của cái nhà thầu. Thì dựa trên tất cả những thông tin đó thì chủ đầu tư sẽ thiết lập lên những cái hợp đồng để chỉ định cái nhà thầu, lựa chọn cái nhà thầu. So there are many things that you need to think about in this stage, and the ISO sets out a number of key activities that need to be thought about. But the ISO actually considers not just the client, it also considers the lead appointed parties and their suppliers as well. What we're going to look at today, though, is what actually do you as the client side project managers need to actually do, rather than the explained steps for your suppliers. Thì tất cả những cái ô từ 4.1 đến 4.6 là tất cả những cái hoạt động mà sẽ cần xảy ra trong cái giai đoạn giao thầu này.
thì đó là một phần của cái tài liệu mà ISO 19650 thì nó chỉ định nó vạch ra những cái kế hoạch này nó bằng qua việc cân nhắc đến vai trò của người chủ đầu tư, đến vai trò của cái nhà thầu chính và vai trò của nhà thầu phụ luôn. Thì hôm nay nhưng mà chúng ta tại vì chúng ta mục đích của chúng ta hướng tới là những cái người quản lý dự án, thành ra thầy người diễn giả hôm nay sẽ nói về là phân tích những cái vấn đề này trên cái vai trò của người project manager. Okay. So as the client and as the OREPs refer to as the appointing party, one of the key things you need to be looking at is recognizing all the documents that form the contract agreement. You need to be reviewing the contents of the deliverables that your supplier is providing you, or the appointed party, such as the post-contract BIM execution plan, and also the master information delivery plan and responsibility matrix. Okay, so this is for the appointed party to do on activities. Yeah, the clients. So you as the client need to review the contents of these documents that need to be produced. Okay, I see. Yeah. And then assemble them. Yeah. Thì cái người chủ đầu tư hoặc là cái đơn vị quản lý dự án á, họ sẽ phải xem xét hết tất cả những tài liệu có trong cái hợp đồng giao thầu này. Thì họ phải ghi dựng ra được tất cả những cái tài liệu trong hợp đồng và xem xét tất cả nội dung mà sản phẩm được bàn giao qua những cái ví dụ như kế hoạch thực hiện BIM. Thì đây là kế hoạch thực hiện BIM sau hợp đồng giao thầu, thì khác với cái kế hoạch thực hiện BIM trước hợp đồng giao thầu thì mình có nói về ở trong buổi training lần trước. Song song đó với nó sẽ là những cái kế hoạch chuyển giao thông tin, là một cái thuật ngữ mà các anh chị các bạn có thể hay để ý sẽ là cái MIDP, và đồng thời là những cái ma trận phân công trách nhiệm. Cuối cùng là tập hợp tất cả những cái thỏa thuận, những cái tài liệu, những cái tài liệu tham khảo vân vân trong lễ thiết lập lên cái hợp đồng. Okay. So what do all these documents look like, and how do they build up together to provide that contract agreement for the whole project? Well, in short, it's made up of the key documents that you as the client side have produced already in advance, such as the exchange information requirements, your project information standard, your BIM particular contract conditions, but it's also made up of your supplier's BIM execution plan and master information delivery plan. Thì những cái thành phần của hợp đồng giao thầu là bao gồm những gì thì như là thấy ở đây là những cái thành phần chính sẽ rất là cần thiết cho hợp đồng giao thầu, thì bao gồm những cái yêu cầu trao đổi thông tin của bên chủ đầu tư và những cái tiêu chuẩn thông tin của dự án, đồng thời là những cái song song với đó là những giao thức trao đổi thông tin, những cái điều kiện đặc biệt về vấn đề BIM, hay là những cái kế hoạch thực hiện BIM và kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể. And these key documents are supplied and provided with more information from supplementary standards or supporting documentation as well that's required, such as industry standards or existing standards that your organization uses that can be referenced straight into this project, in this specific project's information. Thì những cái tài liệu mà vừa nói lúc nãy sẽ được tham khảo hoặc là được tham chiếu tới những cái thông tin khác, như là những cái tiêu chuẩn quy chuẩn của quốc gia, hoặc là những cái thông tin tài nguyên của cái tổ chức đoàn thể vân vân. Thì tất cả những cái đó sẽ kết hợp vô để tạo thành cái trong cái phụ độc của hợp đồng. And this is the sort of the core document, the core diagram showing what needs to be constructed and who needs to supply each of these items, and the fact that they all need to be agreed by the clients to become the contract agreement for the project. Thì tất cả những cái này sẽ được xem xét và phải được sự đồng thuận của cái người chủ đầu tư để từ đó mà thiết lập lên cái hợp đồng giao thầu.
And when were these things created? Well, we've talked about these documents already. We've talked about them. The client side documentation will be produced in stage 2 before it's sent out to the tenderers, the bidders to respond to. While the new set of documents will be created during this stage with the chosen supplier. Thì ta đã nói về những cái hợp đồng ở cái khung bên trái là cái giai đoạn 2, thì mình có nói về những cái đó khi trong quá trình đào tạo về giai đoạn 2 rồi. Thì ở giai đoạn 4 thì tập trung hơn về những cái tài liệu như là bản kế hoạch thực hiện BIM và những cái kế hoạch chuyển giao tổng thể chi tiết hơn. And showing these documents being created at different stages. So during the invitation to tender stage, the client would have created and supplied and issued those documents there that we've talked about previously, and the material on that information is available. Then going into the tender response phase that we talked about 2 weeks ago, you have the outline pre-appointment BIM execution plan, the sort of lighter weight BIM execution plan delivered, and also information about the capability and capacity of the delivery team that's going to be doing the work, and also their plan for mobilization. That allows you as the client to select the party you want to use, and then you go into this appointment phase that we're talking about now, which is really establishing the BIM execution plan, making sure it's definitely correct, and really putting together this master information delivery plan or delivery schedule of all information that's going to produce when, by who. Thì tương ứng với từng cái giai đoạn trong quá trình quản lý thông tin, thì ta đã thiết lập nên cái người chủ đầu tư hoặc là cái bên quản lý dự án đã thiết lập những tài liệu về yêu cầu trao đổi thông tin, tiêu chuẩn thông tin dự án, thông tin tham khảo, tài nguyên chia sẻ, vân vân. Đó. Thì đến giai đoạn 3 dự thầu thì tương tự như vậy, thì các bên dự thầu đã thực hiện những cái kế hoạch thực hiện BIM trước hợp đồng dự thầu, những kế hoạch giáp. Sau đó sẽ họ cũng đã điền vô đánh giá những cái năng lực của nhóm triển khai cái bản mẫu này là do bên chủ đầu tư đưa cho bên dự thầu để họ điền vô và họ tự đánh giá cái năng lực của họ. Từ đó thì bên chủ đầu tư sẽ coi, dựa trên cái đó mà đánh giá được cái năng lực của cái bên dự thầu như thế nào. Đồng thời là những cái kế hoạch chủ đầu tư cũng sẽ phải xem xét những kế hoạch nguồn lực của nhóm triển khai. Thì tất cả những cái này mình đã nói ở cái buổi training lần trước. Thì từ những cái thông tin, những cái tài liệu mà mình được thiết lập trong giai đoạn 2 và giai đoạn 3, thì từ đó mình cái người chủ đầu tư phải lựa chọn và tập hợp lại trong một cái hợp đồng giao thầu, bao gồm những cái kế hoạch thực hiện BIM chi tiết mà bên giao thầu sẽ phải thực hiện để chứng tỏ họ hiểu về dự án, phải chứng tỏ họ hiểu diễn giải được cách thực hiện quy trình trao đổi thông tin như thế nào. Thì đã hồi ta sẽ nói cụ thể hơn về vấn đề này. Okay. Into more depth on these, but a quick summary of what the post-appointment BIM execution plan is. So it's produced by the lead appointing party from their and informed from their sub-suppliers that they have in place. It's an update of the previous BIM execution plan that was submitted in the tender and built on that with more detail. It's required to show how the supply team will deliver all the work that they're going to do. And it's required during this appointment phase and just before the project is fully mobilized with all project team members then knowing how to do what they're going to do. Thì cái tài liệu giao thầu, tài liệu kế hoạch thực hiện BIM sau giai đoạn giao thầu này là thì có những câu hỏi mình cần trả lời, ví dụ ai sẽ thực hiện, thì nó chính là cái người nhà thầu chính hoặc là cái bên tư vấn chính. Thì với họ sẽ phải tập hợp những thông tin từ những nhóm nhiệm vụ hay là nhà thầu phụ bên dưới họ để tập hợp lại, tổng hợp lại và ghi nhận trong cái tài liệu kế hoạch thực hiện BIM này. Rồi về họ cũng phải
cái tài liệu này cái mà thường BIM này là nó là một phiên bản cập nhật ở mức độ chi tiết hơn của cái tài liệu mà trước hội đồng giao thầu. Thành ra nó sẽ nói rõ hơn những cái cách mà cái nhóm nhiệm vụ sẽ phải thực hiện hoặc là hợp tác với nhau để cung cấp những thông tin phù hợp với để đáp ứng được yêu cầu trao đổi thông tin mà người chủ đầu tư đưa ra trong cái tài liệu mời thầu của họ. Và người chủ đầu tư cũng phải chỉ định trong cái quá trình trong cái yêu cầu trao đổi thông tin ngay từ ban đầu đó là thời hạn và các kế hoạch và họ để các bên dự thầu sẽ phải thực hiện và là trình cái tài liệu thực hiện kế hoạch thực hiện BIM sau khi ký hợp đồng. And a quick summary of the Master Information Delivery Plan, which you may have previously referred to as a deliverable schedule. So the lead appointing party is responsible for creating this, and it's created building on the detail that they've already supplied in their bid, but now provides full details of what they'll do and when, all the deliverables they're going to produce, because the party is in place and they're able to start really understanding that detail. It's essential to planning the project and scheduling how and when information is going to be created and how it's all going to link together between all the parties. And it's defined. It's required at this stage of the project, the appointing stage, before all of those deliverables are begun to be produced. Thì về cái kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể hay còn gọi là MIDP trong tiếng Anh, thì đây sẽ là cái tài liệu này sẽ phải được thực hiện bởi người tư vấn chính hoặc là nhà thầu chính bằng cách tập hợp tại những cái thông tin từ cái bên cái nhóm nhiệm vụ hoặc là cái bên tư vấn vụ dưới sự giám sát của họ. Đồng thời cái MIDP này, cái kế hoạch chuyển giao thông tin này cũng chứa tất cả những cái thông tin về một cái thực ra đó là một cái file, một cái danh sách, là thường thì một cái định dạng Excel đó, thì nó sẽ tập hợp tất cả những cái thông tin, tên thông tin và xác nhận là ai sẽ chịu trách nhiệm bàn giao thông tin đó, là ngày giao cụ thể là bao đâu, ngày nào, vân vân. Rồi về tương tự như cái kế hoạch thực hiện BIM thì cái này cũng được thiết lập từ trong cái yêu cầu trao đổi thông tin, trong tài liệu yêu cầu trao đổi thông tin của chủ đầu tư ngay từ lúc mà họ đưa ra cái hợp đồng mời thầu. Okay, so we're going to try our first quiz and also have a bit of a Q&A session as well. So we're going to get the Slido onto the screen now. Let me share my screen. There we go. Tiếp theo đây sẽ là những câu hỏi để đánh giá xem liệu các anh chị các bạn đã nắm tới đâu trong cái nội dung mà vừa trình bày lúc nãy. Okay, so the first question we have is what are the principal documents that should be included in the appendices of the contract? Thì câu đầu tiên là những cái tài liệu chính mà sẽ được nên được bao gồm trong cái phụ lục của cái hợp đồng. Đây là gì thì sẽ có những cái I guess we should put in a number because 1, 2, 3, 4, 5 will be easier. But anyway, cái đầu tiên sẽ là yêu cầu trao đổi thông tin EIR. Tiếp theo là những cái tiêu chuẩn của dự án. Tiếp theo là cái information protocol, những giao thức trao đổi thông tin. Tiếp đó nữa là cái kế hoạch thực hiện BIM PEP. Sau đó là cái MIDP là kế hoạch chuyển giao thông tin. Cuối cùng là tất cả những cái mục trên. Okay. So how many people so far? 12 people so far. That's good.
14. Good stuff. $15 people on the quiz. How many people on the call? 51 on the call. Come on, a couple more. And Trung, do you also open to Q&A about this, about the area, the things we've covered so far? Yeah, has anyone got any questions about this this section so far? So Duck or Trung can answer. Thì các anh chị các bạn có ai có câu hỏi gì cho đến lúc này không ạ? Thì xin cứ mạnh dạn đặt ra câu hỏi để có thể là giao lưu với diễn giả. Mình muốn có một câu hỏi được không ạ? Vâng, anh cứ hỏi ạ. So what's the priorities of the those documents in the contract agreement? Peter. So for the clients, I guess all of these I'm giving away the answer a bit here, but yeah, in short, the answer to this is all of the above, and all of these documents are required. Particular attention needs to be put into the information requirements documents, setting out what the client needs to, setting out what requirements the client wants to be adhered to by all suppliers, and the BIM execution plan is the sort of there we go. So yeah, great that everyone got most people got the question right, which is all of these documents are very useful and required. What we're talking about, is the BIM execution plan is the supplier's plan of how they will deliver information through their appointment, and so that's very important as the sort of the counterpoint. And you also have the client's list of deliverables that they want the suppliers to provide, countered by the MIDP. Thì cái câu trả lời ở đây sẽ là tất cả những cái thông tin. Thì như lúc nãy có trình bày có một cái slide bao gồm những cái những thành phần trong hợp đồng giao thầu á, thì nó sẽ bao gồm tất cả những cái thông tin, yêu cầu trao đổi thông tin, những cái nguyên tắc giao thức thông tin, những cái tiêu chuẩn của dự án, cũng như là cái kế hoạch thực hiện BIM-VP và các kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể. Are there any questions on in the Slido? Okay. Okay, fine. So let's keep going then. So we're now going to look at the BIM execution plan in a bit more detail. Tiếp theo ta sẽ cũng sẽ nói về cái kế hoạch thực hiện BIM, nhưng mà ở mức độ một chút chi tiết hơn.
Hi everyone, sorry, I was trying to get off mute. Yeah, so I'm gonna run through the contents of the BIM execution plan. So just give you a little bit more detail about how that's going to evolve from the tender phase. Trung, are you taking over for Duke? Anh Trung ơi, anh Trung có gì hỗ trợ em dịch nha. Tại vì cái buổi hôm nay em chắc là chỉ xin phép cho tham dự được nửa buổi thôi. Mình có một số gì phải xử lý nè. Mình sẽ cố gắng. Okay. We good to carry on? Yeah. Okay. Just wait a second. I'm not sure because I have to leave for maybe the next 10 minutes. So maybe Trung can cover me. Yep. Trung, your mic's very quiet. I'm not sure if. Cái mic của anh hình như nó hơi nhỏ, không gõ lắm. Hello. Okay. Yeah, it's not too bad. We'll see how we go. Yeah. Okay, so yeah, Pete's kind of covered this bit off already, but basically this next section is focusing on the post-appointment execution plan and what additional detail is required in that document, and then the information delivery plan, and just taking a look at how that document's set up. Đối với phần tiếp theo thì Phil nói tiếp theo phần của Peter, trong đó sẽ trình bày một số nội dung chi tiết liên quan đến cái kế hoạch phần của nội dung các sản phẩm bàn giao và kế hoạch thực hiện BIM. Next, please. So we'll start with the BIM execution plan. Chúng ta bắt đầu với kế hoạch thực hiện BIM sau đó. So this is just giving an idea of some of the content of the BIM execution plan. We'll go into a bit more detail in a minute about each of these and what they look like. But the BIM committee is working on a template that designers and contractors can use, and that will be published in the next few weeks. Trong bảng thì các anh chị sẽ nhìn thấy những cái nội dung mà đang được ban kỹ thuật của ban chỉ đạo BIM phối hợp với tư vấn chuẩn bị những cái biểu mẫu về kỹ thuật cho cái nhà thiết kế cũng như là các nhà thầu chuẩn bị. Thì chúng ta trong phần tiếp theo thì chúng ta sẽ đi lần lượt qua những cái nội dung được những cái hình vẽ được liệt kê ở phía trên. Next. So it covers a broad range of topics. The first two was around sort of project information and management. This bit's focusing on the standards and procedures and all the different sort of ways of working of the project team. And then, as we were kind of referring to earlier, the information delivery plan and the sort of planning and documentation required to be submitted during the project. Nội dung trong phần này thì chúng ta sẽ bao gồm hai phần. Nhất là những phần liên quan đến tiêu chuẩn, phương pháp và quy trình. Trong đó bao gồm một loạt các nội dung tài liệu của cái quy trình thực hiện BIM cho nhóm triển khai. Đồng thời sẽ bao gồm cái kế hoạch chuyển giao thông tin nhiệm vụ, nội dung và cũng như là kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể. Nhiệm vụ là TIDP và tổng thể là MIDP, cùng với các kế hoạch thực hiện dự án của các. Cool. Let's try and get this working. Okay, so what we're going to look at is how
we've arrived from the information requirements, so the project and exchange information requirements that were set out at tender phase, and then how that relates to the BIM execution plan and all the deliverables and the content that's in the BIM execution plan. Trong phần tiếp theo này thì chúng ta sẽ tìm hiểu làm sao từ cái hồ sơ yêu cầu thông tin của dự án thì sẽ đi đến trong giai đoạn mà chuẩn bị hồ sơ dự thầu sẽ lại yêu cầu cho hồ sơ yêu cầu thông tin BIR, và đến ở bước này sẽ chính là cái kế hoạch thực BIM của nhóm triển khai. Đây là cái phần mà các anh chị thấy chuyển từ phần màu hồng đang được photo. Please. Okay, so if we have the kind of contents of these documents side by side, and we'll pick out some of the key topics and take a look at what content we're expecting to be included in the document after appointment phase. Nếu chúng ta để hai cái hồ sơ này nằm kế bên nhau, hồ sơ yêu cầu trao đổi thông tin BIR với lại kế hoạch thực BIM test, thì các anh chị sẽ nhìn thấy so sánh tương đối giữa những cái phần giống và khác nhau của hai cái. Yes. Yeah, so on the left-hand side, we've got the EIR content, and on the right, the execution plan content. So we'll go through a few different subjects and take a look at what the detail should be in each of those subjects. Ở bên trái chính là cái hồ sơ yêu cầu thông tin, và bên trái kế hoạch thì các anh chị cùng với những đầu mục tương ứng thì sẽ cho chúng ta nhìn ra những cái phần khác biệt giữa hai bộ hồ sơ, một cái là ngoài thầu, một cái là sau cho thầu. So the first one's all around collaborative working and collaboration process. Phần trên chính là cái phần hướng tới sự hợp tác làm việc và cái quy trình hợp tác từ 3.3 trở lên, và cũng với bên này là cái chủ yếu là cái quá trình hợp tác của dự án. Yes. Yeah, and so what we're expecting to see in the BIM execution plan is that the suppliers basically defined how they're going to collaborate on the project, so how they're going to develop their models and how they're going to combine those for design reviews. So there'd be a description of how this is going to work on the project and how they're going to share and manage information within the CDE. So how they've set up the common data environment to enable collaboration on the project. Nhìn vào cái sơ đồ này, ở giai đoạn này thì cái hợp tác làm việc và quy trình hợp tác này chính là chỗ cho các nhà thầu hay là nhà thiết kế phần BIM chứng tỏ hay trình bày là họ sẽ làm cách nào để chuyển giao thông tin, cách nào để sự phối hợp giữa các bên, phối hợp với các bộ môn, làm thế nào để thực hiện việc lưu trữ, thực hiện giúp cho việc xem xét kiểm tra hồ sơ, kiểm tra thiết kế, cũng như là thế nào để họ chia sẻ thông tin trên môi trường dữ liệu dùng chung và phục vụ cho mục đích chính của dự án. Okay. The second thing we're going to look at is the clash detection process and coordination. Phần sau 3.6 ứng chính là làm thế nào để phát hiện và phối hợp và phát hiện xung đột, tránh va chạm trong mô hình. So in this bit of the BIM execution plan, we want the suppliers to have defined how they're going to manage the clash avoidance process. So they need to have defined what they consider to be like clashes that you need to deal with in the model, which disciplines they're going to check the clashes against. So you might have structural versus architectural, and then differentiate between
the types of clashes. So hard clashes would be things like columns clashing with walls that you might have to deal with, or pipes clashing with walls. Or soft clashes where you've got things that aren't quite lined up in terms of things like accesses, door handles, those kind of things that you need to deal with in the model to ensure everything's coordinated. Đối với phần này, đối với phần này là chính là phần phát hiện và xử lý xung đột, thì cái bên nhà thầu, đội nhà thầu sẽ nhà thiết kế nó cũng sẽ phải xác định làm rõ theo quan điểm của họ thì xung đột là gì, thì làm thế nào để quản lý xung đột đó. Các bộ môn từ kiến trúc, kết cấu, cơ, điện sẽ có những loại xung đột nào xử lý làm sao. Xung đột đó có thể xung đột cứng, va chạm giữa cột với dầm với thiết bị điện sản, nhưng đó có thể là xung đột mềm, ví dụ như là vướng cửa vướng ra mà không có mở được, hay là không có lối để tiếp cận một thiết bị nào đó, thì đều được định nghĩa xem đó là xung đột như thế nào là xung đột và xử lý ra làm sao. Yep. So in most cases, this is a proactive process that the project team go through. So you would run this process, or you'd expect to see this process being run quite frequently. Some projects running it on a weekly basis with their design models to ensure that they've got coordination. Phát hiện và xử lý xung đột này là một cái quy trình chủ động, mang tính chủ động, mà trong đó thì cả team, cả đội dự án cần phải được thực hiện thường xuyên. Thông thường nhiều dự án là sẽ thực hiện hàng tuần, và để trong quá trình phát triển cái mô hình thiết kế thì cần phải được thực hiện đều đặn thường xuyên. And the proactive process is more when each discipline is referencing other disciplines' models. So you'd expect to see a description of how what models would be referenced into the designer's current working model. So that might be the structural engineers referencing the MEP design and the architectural design to ensure their structure fits together with others' design. Trong cái quá trình này thì các bên cần phải tham chiếu vào thiết kế của nhau. Ví dụ như là người thiết kế của kết cấu cần phải tham chiếu vào người thiết kế của thiết bị công nghệ cơ điện để phòng tránh cái xung đột của mình. Và để so sánh các mô hình có bộ môn khác nhau để có thể khắc phục cái xung đột đó. Okay, and then the reactive side of it, I guess, is once you've got to a point where everyone's sort of happy with their design, you'd expect to see that the designer's included for a sort of final check of coordination, and that there aren't sort of any clashes prior to a submission of the model. So you'd expect that they've identified when they do that final check. And a process for how they'd resolve those between disciplines, so that you might have like a hierarchy of who would move their design in the first instance. Cái hình vẽ này là ứng với lại quá trình mà kiểm tra cuối cùng. Trong đó thì sau khi quyết định thiết kế đã được thực hiện, để ra quyết định xem ví dụ giữa hai bộ môn thì bộ môn nào sẽ phải điều chỉnh cái thiết kế của mình trong quá trình đây là quá trình phản ứng, còn trên là quá trình chủ động, còn dưới hình dưới này là ứng. Next. Okay, so the next bit's all around data segregation and how the model should be split up.
yeah, so the modeling strategy. Cái phần tiếp theo nữa trong cái kế hoạch này là giữa cái hồ sơ cầu thông tin với lại kế hoạch thực hiện BIM này, chính là cái phần là làm thế nào tạo ra phân tích dữ liệu giữa các bộ môn. Cụ thể hơn chính là cái chiến lược để xây dựng mô hình như thế nào, ai làm phần nào và phân chia công việc và dữ liệu. So the first thing that you need to consider is how often, I guess, you're going to bring all the design team models together. So what is the frequency and process of bringing the design models together? And how often you're going to run design reviews. So this is just an example process of what the procedure would be to review the design models. Tiếp theo chúng ta sẽ đi đến cái phần là ví dụ như trong cái hình này sẽ trình bày là bao lâu thì đội thiết kế hay đội thực hiện sẽ phối hợp với nhau một lần, tần suất gặp, cái quy trình mà chúng ta gặp để xem xét như thế nào, và bao lâu thì sẽ có một buổi họp mà gọi là thẩm tra lại cái mô hình thực hiện. And then you have sort of multiple disciplines that might be using different software to bring their to design their discipline models. So you need to think about in the planning process how those models will be brought together for coordination. So you'd expect to see in the execution plan that the designers have defined how each of these discipline models would be shared with other disciplines and how they would be brought together into a combined view for coordination. Đối với một dự án thì sẽ cần có khả năng là sẽ cần nhiều loại mô hình khác nhau cho mỗi bộ môn. Thì ngay từ trong cái kế hoạch thực hiện BIM này sẽ phải hoạch định xem các mô hình giữa các phần mềm, giữa các mô hình đó sẽ chia sẻ thông tin như thế nào, phối hợp chuyển giao và phối hợp định dạng ra làm sao, cũng như là làm sao để có thể tổng hợp lại cái mô hình chung của cả dự án giữa các phần mềm, loại phần mềm khác nhau của cả. So the next bit is around the information delivery plans, the master information delivery plan and task information delivery plans. So we're going to talk about this in the next section, so I won't go into too much detail, but just give an overview of what these are. Phần tiếp theo chính là cái phần liên quan đến kế hoạch chuyển giao thông tin, bao gồm như là các biểu mẫu, rồi kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể và nhiệm vụ. Thì cái nội dung này sẽ là phần nội dung sẽ được trình bày chi tiết ở phần sau, cho nên tôi là Phil sẽ không trình bày cụ thể ở đây. Okay, so I guess the first part of the information delivery plan is to understand what the level of information need is for different components within the model. So we need to understand what the EIR is saying for the level of graphical detail and information for different components. Cái phần tiếp theo này chính là cái mức độ yêu cầu thông tin, mức độ chi tiết yêu cầu. Thì trong căn cứ vào tiêu chuẩn ISO 160 và cái mức độ chúng ta cần phải định hình ra cái mức độ chi tiết yêu cầu đối với từng loại cấu kiện, từng loại thiết bị, v.v. gồm cả thông tin hình học và thông tin quy hình học. And then we need to
check the EIR as the designers. You'd expect them to check the EIR for what LOD has been specified at the different stages. So if the project's covering more than one stage, you need to look at that and ensure that, I guess, that the designers are allowing for that LOD to be included in the model at each stage. Trong cái phần hồ sơ yêu cầu thông tin ở thời điểm này, chúng ta các bên sẽ phải kiểm tra lại trong hồ sơ yêu cầu thông tin xem cái mức độ chi tiết LOD của từng bộ phận, của các bộ phận cấu kiện và phần yêu cầu đối với thiết kế ở từng giai đoạn như thế nào. Đặc biệt là nếu như hợp đồng bao gồm nhiều giai đoạn thì cần phải xem xét kỹ xem cái mức độ chi tiết của cấu kiện thiết bị ở từng giai đoạn như thế nào. Yes. So on the left-hand side is the responsibility matrix that we were talking about when we talked about producing the EIR. So this tells the designer what level of detail is required at what stage against the different components of the model. And then the designer would effectively respond to that responsibility matrix with the information delivery plan. We'll talk about that in more detail later. That would list out all the deliverables, what detail will be provided, and what milestones that will be submitted on. Căn cứ trong cái hồ sơ của thông tin chúng ta sẽ có cái ma trận trách nhiệm. Trong ma trận trách nhiệm đó, ở bảng bên trái các anh chị sẽ thấy cái gọi là cái mức độ chi tiết LOD đối với ở từng giai đoạn và cho từng cấu kiện. Căn cứ theo cái hồ sơ của thông tin này thì phía thực hiện, nhà thầu tư vấn hay nhà thầu nhà thầu slab thiết kế sẽ lập ra một cái bảng có cái phản hồi chi tiết là cái kế hoạch thực hiện BIM bao gồm các sản phẩm bàn giao như thế nào, mức độ chi tiết làm sao và các mốc thời gian để bàn giao cái sản phẩm đó, và cái thông tin đó hay là cái mô hình đó. So like I said, we'll come back to that one, I think. So the next one we're going to look at is exchange formats. So how the designer is going to exchange models between different software packages. Tiếp theo là chính là cái định dạng trao đổi dữ liệu. Thì phần này người dự thầu, nhà thầu trúng thầu cần phải làm rõ cái cách sẽ giữa các bộ phần mềm sẽ trao đổi thông tin, chuyển giao thông tin như thế nào. Định dạng trao đổi. So we saw earlier that designers would use a range of different software to produce their designs. So in the execution plan, you'd want them to describe how they're going to exchange and share those models across the design team. And yeah, the BIM execution plan should detail the different formats and what they'll be used for. Như cái slide trình bày trước đây thì đội thiết kế sẽ dùng nhiều phần mềm khác nhau và loại khác nhau. Vậy thì ở phần này, cái dạng trao đổi dữ liệu này, nhà thầu cần làm rõ là sẽ thực hiện việc trao đổi mô hình thông tin giữa các đội thiết kế hay là các nhà thầu thiết kế như thế nào, định dạng nó làm sao, format của đó như thế nào. Đấy chính là câu hỏi. Các anh chị thấy trong cái bảng nó thể hiện rõ từ định dạng, các loại định dạng. Next. Software versions that discipline models are using are also important in some cases. In some cases there are issues with compatibility between different versions of the software. So you'd expect the designer to have listed out what versions of the software they're going to be using, and yeah, what packages they are. Đôi lúc cùng một phần mềm, cùng một tên phần mềm, cùng một hãng, nhưng
giữa các phiên bản khác nhau sẽ dẫn đến cái việc có thể đọc được hay không đọc được. Chính vì vậy trong cái phần này sẽ cần yêu cầu nhà thầu hay nhà tư vấn cần phải liệt kê rõ cái phiên bản, thậm chí là cái gói, cái package, cái gói phần mềm sử dụng là gì, và định dạng ai như thế nào. Okay, so last couple. I appreciate this section's been a bit long. So just the last few bits talking about the roles and responsibilities. Cái phần cuối này là cái phần dài nhất. Phần dài nhất liên quan đến cái vai trò và trách nhiệm trong việc quản lý thông tin của cả hai phần hồ sơ yêu cầu thông tin lẫn phần kế hoạch thực hiện BIM đều có cái phần vai trò và trách nhiệm là gì. So I think some of the people on the call would have seen this slide previously, but I think you'd want to see that in the execution plan, the roles and responsibilities have been fully defined at appointment stage, and that individuals have been named against these different roles, so that you have got a clear understanding of who's going to undertake different roles on the project. Có lẽ là nếu các anh chị nào tham gia cái đào tạo của đợt trước thì sẽ thấy cái bảng này nó quen. Thì cụ thể ở giai đoạn trao thầu cũng như là thương thảo ký hết hợp đồng này, cần phải làm rõ xem nhiệm vụ của từng, thậm chí định hình con người ở từng vị trí trong cái việc mà quản lý và xây dựng quản lý mô hình BIM như thế nào, là chính là dựa trên cái bảng trên màn hình của các anh chị. Okay, so that's just a quick overview of some of the different sections and what project managers should be looking out for in the BIM execution plan. Like I said, we are preparing a template for designers and contractors to use that we'll be publishing in a few weeks' time. But this is just a bit of a checklist on the types of things that project managers should check when they're looking at a consultant or a contractor's BIM execution plan. So yeah, these are just some pointers to look out for when you're reviewing those kind of documents. Hiện nay thì đội kỹ thuật của ban chỉ đạo BIM cùng với các bạn tư vấn đang soạn cái biểu mẫu về kỹ thuật cho cái kế hoạch thực hiện BIM của nhóm triển khai và nhóm nhiệm vụ. Tuy nhiên trên màn hình thì cũng đã liệt kê một số cái điểm mà phía quản lý dự án, các bạn quản lý dự án thì có thể lưu ý trước khi xem xét cái kế hoạch thực hiện BIM của các tư vấn hay các nhà thầu, hay là các checkbox, nội dung để kiểm tra. Xin mời các chị làm slide. Okay, so that was a summary of the execution plan content. So we've got another Slido poll at this point. It'd be good if there's any sort of general questions to take those now, because I appreciate we've covered a lot of content there. So it'd just be good to maybe get some feedback on what people's experiences of BIM execution plans and whether any of that look familiar or is new. Be good to have a discussion on that with you, Thương. Bây giờ sẽ có một số câu hỏi của Slido. Ngoài ra thì cũng rất là mong Phil cũng rất là mong các anh chị tham gia buổi hôm nay thì nếu có câu hỏi nào về các nội dung vừa mới đưa ra đó thì các anh chị có thể nêu ra luôn để cho các bạn có thể trả lời luôn đối với những câu hỏi của mình.
Trên màn hình cũng như trên điện thoại anh chị bật Slido là có thể nhìn thấy các câu hỏi. So we'll leave this a minute for people to answer. But yeah, if you have any general questions, the general Q&A area is still open if you want to raise anything. Sẽ dành một số phút để có cái câu there is one question. Yeah. Explains more about establishment of class avoidance workflow. Yeah, okay. So it might be easier if I bring the slides back up actually. A second. Tức là có một câu hỏi của một khán giả không có tên, nêu là các anh có thể làm ơn nói rõ hơn việc thiết lập cái quy trình mà kiểm tra xung đột hay không. Thì Phil sẽ đang dò lại cái slide tương ứng. So I guess when we're looking at a project, we typically have for different stages, a range of clash types that might occur at that particular stage. So if you're quite early on in a project, you'd expect that there might be some clashes that you haven't resolved yet. Like if a pipe is going through a wall, and you haven't yet done the cutout for that pipe to go through the wall, but that's not fully coordinated. So that there's kind of allowable clashes at certain stages in a project that we tend to filter out of our workflow. And there's also some allowance for tolerance. So if something, if a feature's a bit close to another object in the model, we'd allow more tolerance earlier on in the project than we would later on in the project. So I think you've got to think about clashes in terms of, what stage of the project you're at. Đối với quy trình này thì tôi muốn trả lời là ở giai đoạn đầu của dự án, ở giai đoạn đầu trong quá trình thực hiện, khi mà các bộ môn, những người thiết kế của bộ môn thì chưa rõ hẳn về cái chưa để hình thành về cái thiết kế của mình, thì sẽ có thể cho phép hay là có cái sai số chấp nhận được cho việc mà có cái xung đột đó giữa các bộ môn. Thì thông qua cái quá trình dần dần hoàn thiện thì cái workflow này sẽ giúp cho định hình và phân loại và xử lý lần lượt đối với cái xung đột. Xin lỗi anh chị mà đặt câu hỏi này có thể có ok chưa, hay là nếu có thì có thể bật micro để hỏi bắn câu hỏi. Ok. Yeah, so there's I guess that allowed clashes at certain stages and tolerance, and then we would do more in the BIM execution plan. We would basically set out all of the different tolerances for different disciplines. So you might have a table in your BIM execution plan that says for a wall component next to a column, this is the kind of tolerance that's allowed for accepted clash. So
I'll try and dig out an example, and maybe I can show you later on, where there's a table that just sets out what tolerances are allowed for clashes during the design process. Ở cuối cái buổi này thì Phil sẽ có thể chia sẻ với các anh chị là một cái ví dụ, một cái bảng mà gọi là các sai số hay là cái xung đột có thể chấp nhận được ở giai đoạn đầu trong quá trình thực hiện. Nó sẽ phân loại ra trong cái bảng đó, sẽ phân loại ra từng loại sai số hay xung đột chấp nhận được đó. Ví dụ như là xung đột giữa tường và cột chẳng hạn, thì thế nào là chấp nhận được sai số là bao nhiêu, thì tí nữa lát nữa thì Phil sẽ có thể chia sẻ. Yeah, another question. Có một câu hỏi tiếp theo, đó là cái tiêu chuẩn nào có thể dùng để xác định va chạm hay xung đột là cứng hay là mềm? Andre Trương. Can you answer this? So there isn't really a defined standard. I'd say it's dependent on the engineering specification in most cases. So if you're about to fabricate something from the model, so say it was like we've done things like a pedestrian bridge directly from a model fabrication model, then obviously the tolerances for that model would need to be like millimeter precision. But yeah, for other types of things, I don't think there is a defined standard. We've got in terms of the guidance, I'm not sure if this is covered in 1057 yet. No. Okay. So I translate first. Ở đây thì Phil trả lời rằng cái tùy theo cái mô hình được chế tạo là như thế nào. Tức là từ mô hình mà ra đến thực tế là sao. Giả sử như ví dụ dùng mô hình BIM mà đưa thẳng ra máy để thiết bị để chế tạo cấu kiện của cầu chẳng hạn, thì thậm chí cái tiêu chuẩn ở đây nó có thể sai số chỉ giới hạn đến vài mm. I think that this person some reference regarding how it define hash class and how it define soft class. Yeah, I think I probably answered the first bit not very well. So yeah, hard clashes are more physical clashes between different assets. So where a pipe is intersecting a column or a wall or something like that. So they're two physical things. And then soft clashes are more like things that would affect the operation of an asset. So is an access hatch positioned in the right place for a ladder, or can you actually open the access hatch without any obstruction to maintain it in the future? So yeah, soft clashes are more to do with say you've the operation of the asset and just general, can it be used for its function. Hard clashes are more like physical clashes between different objects in the model. But standard, they're asking about standard. Okay. Yeah, there isn't really a standard. I don't think I could point you in the direction. Ở đây thì Phil trả lời liên quan đến cái hash, cái xung đột cứng và mềm này liên quan, ví dụ như là cứng hash chính là va chạm vật lý, xung đột cụ thể giữa các cấu kiện, các bên các thiết bị chẳng hạn. Nhưng mềm thì liên quan chính đến là xung đột về cái khó khăn trong quá trình vận hành. Ví dụ như là không thể tiếp cận được, hoặc là không để thang trở lên được chẳng hạn, hay bị vướng khi mở cánh cửa. Thì những cái gọi là shock glass đó chính là liên quan đến quá trình mà vận hành tiếp cận bảo dưỡng.
để em bổ sung thêm cho anh Trung ạ. Anh Andrea Trương ơi, thì cái giữa cái tức là giữa cái va chạm cứng và va chạm mềm ấy, thì nó không có cái tiêu chuẩn để phân biệt hay gì cả. Nó chỉ là phân loại của hai cái loại va chạm mà nó khá là rõ. Ví dụ như là va chạm cứng thì là rõ ràng là phải có gọi là cái sự giao cắt, ví dụ như là đường ống va vào rầm thì đấy nó gọi là va chạm cứng. Còn va chạm mềm là nó không có cái nó không thể hiện rõ cái sự giao cắt, ví dụ như là cái cánh cửa để mở để chui vào, ví dụ như là trong cái đường ống để bảo dưỡng chẳng hạn, thì là cửa nó vẫn mở ra được nhưng mà nó không đủ để người chui vào chẳng hạn, thì đó là gọi là va chạm mềm. I'd also add that you need to look at each of the engineering discipline standards when it comes to things like clearances or minimum sizes they specify for their components, and that can create your clash standards between each discipline, such as architecture, setting their length of staircases, length of stairs, fire regulations demand things to be certain widths. All of those are standards that really affect your clash detection. So allowing each component to be put in place compliantly. Mỗi tiêu chuẩn có lẽ là trong trường hợp này các anh chị nên tham chiếu lại cái tiêu chuẩn kỹ thuật dùng cho thiết kế của mình. Ví dụ như là mỗi bộ môn sẽ có những cái gọi là cái sai số hay cái yêu cầu cho phép khác nhau. Giả sử như bên phòng cháy chữa cháy sẽ quy định cái kích thước, cái cho phép về cái tiếp cận, cái mở, vân vân. Bên kiến trúc cũng vậy, thì nó sẽ tùy thuộc vào cái tiêu chuẩn kỹ thuật mà các anh chị đang dùng internet, hay là cái kích thước của lỗ mở, đồ động cửa, có khi nó lại liên quan đến tiêu chuẩn kiến trúc nhiều hơn, hay là tiêu chuẩn kỹ thuật phòng cháy chẳng hạn. Another question. Continue. There's a question on level of detail and what level of detail to have before starting clash detection. Well, your level of detail should be chosen depending on what stage of the project you're in and what are the goals of that stage. And if it is simply a sort of concept design where you're just looking to initially prove that the project as a whole can fit together, then your level of detail that you want to select needs to be lower, and you're more dealing with volumes and indicative shapes of those components rather than prescribing the exact sizes of your items. Cái câu hỏi của một anh không ghi tên là có thể làm ơn nói rõ cái mức độ yêu cầu, mức độ trưởng thành của cái mức độ chi tiết của cái cấu kiện trước khi tiến hành so sánh hay là phân tích xung đột hay không. Có nhà tư vấn có nên bắt đầu từ giai đoạn thiết kế khi mà nhà thầu thực chất là đã chưa được lựa chọn, thì câu trả lời của Peter là nó tùy theo cái mục tiêu của cái giai đoạn, từng ứng với từng giai đoạn. Ví dụ như giai đoạn thiết kế sơ bộ hay thiết kế cơ sở, nếu như mục tiêu chỉ là nhằm dự án đặc biệt thì cái mức độ chi tiết LOD này nên được xác định để một cách thấp, chỉ phù hợp để xác định sơ bộ về cái khối lượng, cái hình dáng của cái cấu trúc, chứ không nên đi vào chi tiết đến cái kích thước của cái chi tiết chẳng hạn, thì không nên. A good way of controlling the deliverables that are being created are using things like deliverables tables and deliverable schedules, which we're just about to go on to. But by putting in more detail into those tables, you can understand what's going to be produced and how they're going to work together, because you've added in extra information about each of the items going to be created. Oh, I'm sorry, I missed your point. I'm sorry. Peter, sorry, missed your point. Peter, sorry, I missed your point.
I was just saying that you can control the information being created through deliverables lists and getting the suppliers to produce lists of the information they're going to provide, but not just the title of the drawings, but instead actually adding the detail that's going to be a part of that drawing, such as where it is, who's going to produce it, what discipline is it associated with, and we'll go on to showing how that's done, and it helps build a picture of what's going to be created and fit together in the design. Okay. So đối với cái yêu cầu thì có lẽ là bạn ấy đang trả lời cái câu hỏi thứ 2. Thì để cần kiểm soát thông tin, trong đó cần xác định là ai, cái mức độ chi tiết như thế nào, ai sẽ là người thì cung cấp, tạo ra làm sao, vân vân. I think to answer this question directly, I'd expect the clash process to start pretty early on, like almost as soon as any level of modeling has been started on the project. In the early stages, I think you're modeling volumes of components. So like you're not modeling to a very high level of detail, but you're basically reserving spaces for those things to go. So I'd expect that you'd start clash detection in basic design stage at a simple level, and then as the model gets more and more detailed, then you'd carry on the clash process, but you'd decrease the tolerance and allowance of the sort of hard and soft clashes. So you look in more detail at the different clashes. Theo Phil thì cái việc mà kiểm soát xung đột này cần phải được bắt đầu ngay từ giai đoạn thiết kế, từ đầu các giai đoạn thiết kế như là thiết kế cơ sở. Thì ở giai đoạn ban đầu thì cái sai số cho phép và cái mức độ chấp nhận của cái va chạm có thể được nhiều, và khi mà chúng ta mới xác định thì tập trung vào sự khối lượng và hình dáng mô hình. Nhưng càng khi các câu chuyện, các chi tiết càng vào giai đoạn sau càng chi tiết hơn, thì theo đó các sai số sẽ, hay là mức độ mà cho phép va chạm sẽ càng ngày càng nghiêm ngặt hơn, sai số cho phép càng ngày càng giảm xuống, và cái mức độ mà phân tích kiểm tra va chạm càng chi tiết hơn. I'm conscious of time, so do we want to carry on with questions, or should we get back to the presentation? Doesn't help that I keep flicking between. Let's show the results. Up with you. Yeah, I think that's right, isn't it, Pete? Yeah, because we laid out some information. We laid out the information that should go into the BIM execution plan, but to be honest, all of the information is applicable, regardless of the order. The main thing is that the information created is showing compliance against the client's requirements, and the supplier has said and shown how each area of the BEP is complying with different areas of the EIR. Đúng là trong các nội dung của cái quả thực BIM thì sẽ có phần nhiều hơn, phần ít hơn, nhưng cái câu trả lời là tất cả, bởi vì cái quả thực BIM của nhà thầu chính là cái sự đáp ứng, đáp ứng cho cái yêu cầu sự của thông tin của chủ đầu tư, của khách hàng. Chính vì vậy dù có phần nhiều hơn, nhưng tất cả các mục on, right? On of them, right? Yeah. Yeah. Okay, I think let's jump back to the presentation. Bây giờ quay lại phần trình bày tiếp.
Okay, so we're gonna talk about a little bit about the information delivery plan and what it is and how it should be used by the delivery team. Tiếp theo thì chúng ta sẽ trình bày về cái chuyển giao thông tin tổng thể ở giai đoạn 4 trên phần 4.3.2 này, MIDP này. Okay, so we showed this diagram earlier. So in the project information requirements, the project owner or the client would specify what level of detail they require at different stages against the different components in the model. And as I said earlier, like the supplier would basically take that information and then incorporate it into the MIDP. Cái bản này thì đã được thảo luận, đã được trình bày. Cái ma trận trách nhiệm này thực ra là đã được trình bày ở giai đoạn trước và có khóa học trước. Thì trong cái hồ sơ yêu cầu thông tin dự án thì cái ma trận trách nhiệm đã trình bày rõ các yêu cầu, các mức độ chi tiết của từng cái mục tiêu với mức độ chi tiết. Thì trên cơ sở đó phía nhà thầu sẽ cần lập ra cái kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể và dưới đó là chính là các kế hoạch chuyển giao thông tin nhiệm vụ. Yes. So the different LOD numbers would relate to, I guess, different representations of components in the model. So I guess we've talked about LOD a number of times. So you'd have different attributes recorded against the model and a different graphical representation at different stages. And obviously that increases in detail as you go through the project. Ở đây thì các bạn đang trình bày về một cái ví dụ của một cái phòng máy thì ứng với một cái mức độ chi tiết yêu cầu, một cái LOD sẽ có một loạt những cái thông tin chi tiết cần phải liệt kê. Ở đây thì không dịch thì các anh chị có thể nhìn thấy là ví dụ như LOD 3 này sẽ bao gồm từ trọng lượng này cho đến loại thiết bị, rồi nhãn thiết bị, rồi số lượng thiết bị là bao nhiêu, hay là yêu cầu về tiếp cận như thế nào, cho vận hành như thế nào, yêu cầu về điều khiển này, yêu cầu về con số điện, yêu cầu về cái công suất là sao, thì tất cả đó phải được thể hiện khi mà đã đặt đến yêu cầu là LD03. Đây là một cái ví dụ. Next. So this is just a zoomed in version of what that responsibility matrix would look like. So this is the document in the EIR. And it would basically ask the different teams like architect, M&E engineer, structural engineer to produce level of detail and level of information for different aspects in the model. Cái bên trái của các anh chị chính là một cái ví dụ về ma trận trách nhiệm trong hồ sơ yêu cầu yêu cầu thông tin của chủ đầu tư. Thì bên phải sẽ là ứng với lại những công việc mà các bên cần phải thực hiện, từ kiến trúc, kết cấu, công nghệ, thiết bị, vân vân, sẽ cần phải thực hiện với mức độ chi tiết như thế nào trong các từng giai đoạn là từ cái sơ bộ, cái cơ sở, cái kỹ thuật, hay là giai đoạn đầu thi công. Okay, and the designer would effectively take this table and just confirm in the BIM execution plan that they're going to comply with this LOD specification. So in some cases, the designer might think that elements of this are too high or too low to achieve an appropriate level of design for that stage. So like in the UK, if we were doing this, we would look at this table and basically challenge some of the numbers that are here if we thought they were asking too much at a certain stage in the design. And with our response to that would be in the MIDP
document. So we'll talk about how we'd put that together in a sec. This person is challenged during the negotiation. Yeah, so in the EIR there would be this specification, and then as a designer you'd basically either confirm your acceptance of the LOD spec or say, actually we think this is a bit high or a bit low. We're gonna instead take it to this level of detail in our design. Ở giai đoạn này thì thực chất đây chính là giai đoạn mà gọi là thương thảo đồng, coi như là chính là giai đoạn thương thảo đồng. Thì các chị sẽ nhìn thấy cái bảng trong đó là yêu cầu từng mức trong mai trách nhiệm này, là ví dụ như structure, anh kết cấu phải thiết kế đến mức độ chi tiết số 2, số 3 hay số 4, ăn kiến trúc, ăn công nghệ hay là ăn cơ điện, hay là đến nhà thầu thi công thì sẽ phải làm đến mức độ chi tiết số mấy. Thì bên nếu mà giai đoạn đó đang là thương thảo với bên tư vấn thì tư vấn có hoặc là xác nhận là sẽ tuân thủ theo cái yêu cầu của chủ tư, hoặc là nếu thấy rằng cái con số đưa ra hoặc quá cao hoặc quá thấp và có đủ cơ sở để phản hồi thì sẽ yêu cầu thay đổi trong quá trình mà thương thảo đồng, nêu ra cái mức chi tiết này A, B, C, D sẽ cần phải giảm xuống hay là tăng lên. So if we come back to this slide, so from the responsibility matrix there'd be a series of task team plans associated with this. So where we had earlier, where we had like architect, structural engineer, MEP engineer, you might have a task team information delivery plan for each discipline. So there'd be one for structural, one for architecture, one for MEP, and that would be combined together into a master information delivery plan. On some projects, they just produce one document that has all this together, but on more complicated projects, you'd split them out into different disciplines or packages. Đây âm thanh hơi chỗ bình. Quay lại cái màn hình này thì các anh chị nhìn thấy từ cái hồ sơ yêu cầu thông tin của dự án, căn cứ theo mô hình matrix trách nhiệm thì sẽ có các kế hoạch chuyển giao thông tin nhiệm vụ. Cái này sẽ có trước, tức là theo từng bộ môn kiến trúc, bộ môn kết cấu xây dựng, bộ môn cơ khí hay bộ môn điện sẽ ra từng cái kế hoạch chuyển giao thông tin nhiệm vụ là TIDP. Từ các kế hoạch chuyển giao thông tin nhiệm vụ này sẽ tập hợp lại làm một cái bảng chung là kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể. Tuy nhiên có những dự án nhỏ thì không cần chia tách ra từng kế hoạch chuyển giao thông tin nhiệm vụ từng bộ môn, mà có thể làm thẳng luôn ra cái kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể luôn. Yes. Okay, so this is an example MIDP. So what you do, and I know this is not the clearest image, we'll blow it up in a sec, but what you do is basically take the deliverables for each discipline. So you might have structural engineers and then list out all of the models, drawings, reports that they're going to produce on the project, and include that all in this document. And then basically associated with that, you'd have the different versions and when they're going to be issued on the project. So it's a big plan of all the deliverables and when they're going to be issued by who. Trong cái bảng kế hoạch chuyển giao thông tin nhiệm vụ tổng thể này thì chúng ta sẽ xem, có thể ví dụ như là người kỹ sư kết cấu sẽ giao để kiểm tra
toàn bộ thực hiện toàn bộ cái phần không dùng được thì nó cho cái tức là tóm lại nó giảm bớt được nhân sự nhiều, rất nhiều. chắc là Bình ơi, Giấy tờ, hồ sơ mọi thứ, giấy tờ không giấy tờ thì vẫn thank you. Yes, this one, please. Yes, please. Okay, next slide. Yeah, so this is breaking it down in a bit more detail. So this is a template that we'll include in the 1057 document. So you've got the project number, you've got a list of deliverables, list of other all types of deliverable, also the name of the document, and it's kind of separated out into the different disciplines or deliverable types. Okay, so ở đây các anh chị đang nhìn thấy là một cái ví dụ về kế hoạch truyền giao thông tin tổng thể hay là nhiệm vụ. Thì ở đây là tổng thể. Thì bên góc trên cái line thứ 3, thứ 4 chính là cái số hiệu và tên dự án. Sau đó một loạt từ cái cột ở bên trái là cái danh sách các sản phẩm được chuyển giao. Thì ở đây chính là ví dụ nó có thể là bản vẽ, có thể là bảng tính, có thể là tài liệu hướng dẫn chẳng hạn. Bên tay phải là bên trái là số hiệu, bên phải chính là cái tên của sản phẩm đó, tên bản vẽ là gì, tên của bảng tính hay là tên của cái tài liệu cung cấp là gì để quản lý. Và trên và kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể này cũng sẽ là dùng làm danh mục và để đăng ký cái dữ liệu ở phi tải sản sau này. So you then have the discipline who's responsible for producing it, or the task team who's responsible for producing that deliverable. The document type, so it could be a 3D model, a drawing, calculation, report. The version that it's currently on, and sort of the issued status. So essentially this document would be maintained throughout the project as a live document, and you track the different status and revisions as it's issued. So it's just a live plan for the project team to manage throughout the delivery. Trên bảng này các anh chị sẽ nhìn thấy thí dụ như là cái bộ môn, thí dụ bộ môn xây dựng hay bộ môn điện hay bộ môn cơ khí, thì phần nào là phần do ai quản lý đối với bản vẽ đó hay đối với cái dữ liệu đó, ai là người lập, phần đó ai là người thực hiện. Tiếp theo cột thứ hai đó chính là cái sản phẩm thực hiện là gì, là bản vẽ 2D hay là mô hình 3D hay là một bảng tính hay một cái báo cáo. Ở cột thứ ba, cái bên là thí dụ là cái phiên bản của cái phiên bản đã phát hành và phiên bản hiện tại là gì và trạng thái của hồ sơ đó là sao. Thì những con số mà đang trong cái bộ này nó sẽ đi theo suốt cái vòng đời dự án cho cái hồ sơ hay cái delivery, tức là cái sản phẩm thông tin cần theo đó. So this is quite a manual example of an MIDP or a deliverables list. But what's happening now in the UK is these are being generated automatically from the common data environment as each file is being added to the system and having metadata applied to each file. That information is actually being stored into one schedule like this. So it's not having to be constantly updated manually. It's being created automatically and then shared around automatically. Peter chia sẻ thêm, đây là một cái ví dụ về cái kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể mà đang được làm thành công, nhưng mà hiện nay ở xu hướng ở Anh hiện nay đó là cái kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể được xây dựng
được làm một cách tự động, xuất ra từ cái CDE là cái môi trường dữ liệu dùng chung, và được thực hiện từ đầu và hoàn toàn là tự động. Excuse me, Peter, you talk about AI. Is it AI or not? No, it's just pulls the information from the common data environment into Excel or into another table. Okay. Thì thông tin của Peter đó là toàn bộ cái bảng này thì được xuất ra là tự động, đó là xuất ra từ môi trường dữ liệu dùng chung, xuất ra Excel hoặc là cái cơ sở khác. Next. And it links straight back from your naming convention, that if you have a naming convention for every single file and it's followed, then it can create the file, the plan. Cái điều quan trọng đó chính là cái quy tắc đặt tên file cho đến đặt tên các bộ phận, các thiết bị của các anh chị. Nếu như các cấu kiện và các tên file được tuân thủ một cái quy tắc đặt tên thì chúng ta sẽ có được cái kế hoạch thông tin tổng thể có thể hoàn toàn xuất tự động được. Okay, and then the last bit on this delivery plan is basically when it's expected that the information will be delivered. So these at the start of the project in the execution plan, this would be like a plan delivery date, and yeah, how it's going to be delivered to the client. So cái phần cuối của cái slide cuối này chính là cái bao giờ, thời gian, lúc nào, cái tiến độ xem cái ngày trao đổi thông tin, ngày giao thông tin dự kiến, giao tài liệu dự kiến đó là bao giờ và sẽ trao cách nào để trao đổi thông tin đó, giao thông tin đó. So the bit that this is missing that I guess is not clear is for the model bits there would be a section on LOD. So in the information delivery plan you'd have a column or some columns related to LOD, but I think we've missed that out. So where you've got things that are related to 3D models in the document type, there would be some columns associated with what LOD, LOI would be applied to that component in the model. So yeah, I appreciate that doesn't come through on this example. Khi mà yêu cầu mà đối với các tài liệu mà xuất đi thì sẽ có những cái cột mà sẽ cung cấp cho phía khách hàng cái thông tin cụ thể về cái mức độ chi tiết LOD, LOI của cái cấu kiện được xuất cái hồ sơ đi đó. Next. Yeah, and so as we kind of explained earlier in the previous section, that's kind of how these two documents would tie together. So you'd have the model components that you're supposed to include, and they'd be listed in the MIDP with the LOD and LOI, as well as all of the other deliverables associated with the project. So the 2D drawings, the reports. So this is basically a single plan of all the deliverables on the project and when they're going to be issued to the project owner. So it's like a work schedule that enables the project manager to track when deliverables should be issued to them. Như vậy là từ cái mặt trận trách nhiệm này thì phía nhà thầu hay nhà tư vấn lập từng cái kế hoạch chuyển giao thông tin nhiệm vụ và tổng hợp thành kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể. Thì với cái kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể đó, chủ tư hay ban quản lý dự án có thể có cái hình dung, có khả năng quản lý được ở thời điểm nào cái hồ sơ tài liệu hay là cái thông tin nào cần phải được đệ trình. Yeah. Yes. Okay, so that
yeah, it was a bit of a summary of the MIDP document. Again, this is another sort of checklist for project managers to sort of review when they're looking at a designer or a contractor's execution plan and the MIDP document. So just some pointers as to what to look out for. And again, we'll include a template in the BIM guidance for people to have a look at. Ở trên bảng đó chính là các yêu cầu đối với các sản phẩm đầu ra trong giai đoạn mà giao thầu và thương thảo đồng. Thì ở đây cụ thể là đối với cái các chuyên gia thông tin tổng thể này, khi mà ban quản lý dự án cần xem xét thêm những phải đặt những yếu tố nào, thì có 4 cái gạch đầu dòng mà các bạn đã liệt kê ở đây, từ kiểm tra, chấp thuận, cân nhắc, xem xét gì đó là 4 gạch đầu dòng đó. Tuy nhiên thì cái này cái mẫu để mà một cái mẫu hướng dẫn chung cũng đang được team cái đội ban chỉ đạo BIM và các bạn tư vấn muốn chuẩn bị để có thể ra được cái bản hướng dẫn chuẩn chung cho các dự án. Tiếp theo lại là slide nữa để kiểm tra lại nào. So we'll jump to the Q&A because I'm conscious there's only sort of 5 minutes left and we haven't managed to get through all of the material. But maybe we could have some Q&A for now, and yeah, we can discuss the remainder of the session later. So we still ask people to do the poll, right, in the Slido, right? Yeah, I think, yeah, if there's any sort of questions that we want to address now, okay, it's just a general Q&A. Vậy thì trên Slido các anh chị điện thoại hay là máy tính, các chị sẽ nhìn thấy thêm một cái câu hỏi nữa, nhờ các chị làm một trả lời về cái nội dung kế hoạch MIDP và TIDP gồm có những gì thì anh chị sẽ trả lời giúp. Trong thời gian này thì các bạn sẽ tranh thủ trả lời một số cái câu hỏi đang có trên Slido phần câu hỏi và giải đáp. Yes. Okay, so why do we have LED 1 to 7 instead of 100, 200, 300, 400? Okay, so there's a few different systems that are used globally. So, who's driving this? Ở đây thì có thật ra là đang có nhiều hệ thống khác nhau đang được dùng trên toàn cầu, thì giữa cái phân loại 1 đến 7 hay là phân loại 100 đến 500 là những hệ thống phân loại khác nhau. Yeah, so the 100, 200, 300 system is the American system, and you might have seen the BIM forum LED spec that comes out on an annual basis that defines LED, and then this is the UK system that we've got at the moment. There's still a bit of work, I guess, internationally to just sort of land on one specification and one system. But yeah, these have broadly been mapped together by various people. So, but in the specification or in the EIR, you'd expect to see some description of what is expected or what is meant by the various numbers. Bạn đang trả lời là đối với câu hỏi của anh Lê Trương, thì câu hỏi của anh là sao chúng ta có LOD 1 đến 7 thay vì 100 đến 500? Khác biệt là hai nhóm là gì? Thì bạn trả lời 100 đến 500 là của Mỹ và phát hành bởi cái đội BIM forum của Mỹ. Trong khi đó 1 đến 7 là hệ thống theo của Anh, hội kiến trúc sư Anh quý 3 thì là hệ thống từ 1 đến 7. Thì như vậy thì lúc mà đặt hàng, lúc mà đưa vào hồ sơ thông tin thì quý chủ đầu tư cần
làm rõ, ban quản lý dự án làm rõ là sẽ chọn hệ thống nào, và nên ví dụ yêu cầu từ 1 đến 7 thì cũng nên có ghi rõ luôn từ 1 là gì cho đến 7 là gì, hay là 100 đến 500 cũng nên có cái định nghĩa hay là ghi chú về cái loại mình sẽ yêu cầu. Peter, my question is right now do you know ISO standard for LOD? Right. Say again. Is there any ISO standard for LOD? Not currently, but there are a couple that exist. There's the one that's originated from the US and that Singapore adopted, while which is 100 to 500, while in the UK we're adopting a standard of 1 to 7. But they are both very similar in what they're trying to achieve, which is setting levels of detail as an engineering design progresses through concepts into developed, into detailed, and then into construction. So the main thing is that a standard is used and everyone on the project understands it and how to work against it, but also price up their designs against it. Thì bạn Peter trả lời là hiện nay thì cái hệ mà 100-500 của họ thì được áp dụng tương đối rộng rãi hơn. Còn ngay thời điểm này chưa có một tiêu chuẩn chung, là một ISO riêng chung cho cái mức độ thông tin chi tiết của mô hình. Nhưng xét về mặt bản chất thì từ 100 đến 500 so với lại cái 1 đến 7 thì rất là nhiều điểm tương tự nhau về cái phân loại, cho nên cái chính là trong hồ sơ cần phải có cái sự định nghĩa chú rõ ràng thôi, còn chọn. Okay, should we let's move on to the summary, and then we can have an open discussion afterwards. But the main thing is we will cover the content. Xin phép là để đi vào tiếp phần tổng kết trước khi quay lại câu hỏi đó. So Pete, we've been having a presentation for almost 2 hours now. So I think that we should do like a key learning point. Can you maybe turn to some key slide that you want the participant to remember at the end of this training? Mọi người ơi, vừa rồi thì chúng ta cũng đã có khoảng độ gần 2 giờ các bài trình bày rồi, thì bây giờ muốn là nhờ bạn Pete, bạn ấy sẽ tập hợp lại một số cái điểm trao đổi chính mà các bạn đã trao đổi ngày hôm nay, để chúng ta gọi là trao đổi sâu hơn, để dễ hiểu hơn. So please, Pete. Yeah. So the main part of the appointment phase is to you as the client to work directly with the supplier that you've chosen to explain clearly the requirements that you set out in the previous documentation, such as the exchange information requirements and information standards that you're using, to allow them to create and develop their BIM execution plan and their information delivery plans, such as their schedules. Once these are combined together, it allows the contract agreement to be fully confirmed, which all parties can get behind and sign up to allow the project to then mobilize and work to begin. So when cái điểm chính mà ở đây Peter muốn nói đến là khi mà chủ đầu tư bên giao thầu đã lựa chọn được nhà thầu, thì cái giai đoạn giao thầu này là thương thảo đồng này chính là cái đoạn cho phép chủ đầu tư và nhà thầu đang được chọn đó ngồi lại với nhau để hoàn thiện một cái kế hoạch thực hiện BIM và kế hoạch chuyển giao thông tin, là hai phần quan trọng chính ở trên đang được trong kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể. Thì dưới đó có những kế hoạch chuyển giao thông tin nhiệm vụ là cái slide mà Peter đang chia sẻ.
chính từ những yêu cầu từ cái mời thầu thì bên phía nhà thầu sẽ hoàn thiện, hiểu và hoàn thiện cái hồ sơ của mình, kế hoạch thực hiện của mình. Yeah. Yes, I think it's also worth noting there are a number of we've also created a checklist to summarize this phase to make sure these key activities can be covered off by you as the client when you're going through this phase, which we'll supply in the BIM guidance. Thì ở cái slide này các bạn mốt đã chuẩn bị một những nội dung cần thiết ở giai đoạn giao thầu mà phía chủ đầu tư và các bạn quản lý dự án cần phải lưu ý xem xét trong cái phần thực hiện này. Được liệt kê bài ở đây: kiểm tra, đăng ký, mặt trận, v.v. Đây là các nội dung cần thực hiện. Okay. So that's the core content that we had for this stage. I appreciate we covered a lot, and a lot of it goes into a lot of detail at times, but hopefully you have the material as well. But we're open to some question and answers for a bit. So Pete, I think you have jumped some slide, right? To come to the summary. Not really, actually. Okay. Yep. Okay. Yeah. Because comparing the ISO 19650 to the current practice in Vietnam, we can have some interesting comparison. In the next maybe a few minutes, I would like to have some people from the expert panel from pilot projects to jump in and share their experience. Vừa rồi là những cái phần mà bạn Pete và Phil đã chia sẻ về cái nội dung 19650 trong cái giai đoạn là thương thảo hợp đồng, với các cái nội dung ví dụ như là dựa trên các cái yêu cầu của bên phía chủ đầu tư thì làm việc với lại bên nhà thầu để thực hiện nên cái kế hoạch thực hiện BIM và cũng như là cái kế hoạch chuyển giao thông tin tổng thể. Thì sau đây ban tổ chức cũng xin kính mời anh Quang cũng như là anh Phong và anh Trung là trong tổ chuyên gia của cái buổi training ngày hôm nay. Chúng ta có thể là chia sẻ một chút về cái việc là trong cái thực tế triển khai dự án thí điểm mà bên phía ban anh Quang và anh Phong đã thực hiện đấy, thì là cái bước thương thảo hợp đồng cũng như là soạn kế hoạch thực hiện BIM cũng như là kế hoạch chuyển giao tổng thể này thì được triển khai như thế nào ạ? Em mời anh Quang ạ. Dạ, anh Quang ạ. Chào các bạn. Alo. Dạ. Tắt đi được rồi không? Dạ có nghe thấy anh ạ. Mời anh chia sẻ ạ. Thôi bởi vì cái máy tính mình nó vừa bị trục chặt nên ra phải dùng iPad, có vẻ là nó hơi khó. Mọi người vẫn nghe được gì? Dạ vâng ạ. Cái việc mà thương thảo hợp đồng sau khi mà đã lựa chọn nhà thầu triển khai cái kế hoạch BIM thì cái vấn đề quan trọng nhất là thương thảo và trao đổi thống nhất những nội dung liên quan đến BEP, là kế hoạch triển khai BIM. Đấy, đó là một cái mấu chốt của vấn đề rất là quan trọng, quyết định cái việc triển khai có thành công hay không thành công. Còn sau đó thì việc mà triển khai của các bên thì tuân thủ đối với BEP đó để đảm bảo được cái yêu cầu đặt ra từ đầu, như yêu cầu chủ đầu tư. Alo. Dạ vâng ạ, mời anh nói tiếp ạ.
Vâng, cái kinh nghiệm cho thấy là cái bản phép và những yêu cầu của chủ đầu tư là những cái thông tin ban đầu rất là quan trọng. Còn cái quá trình thương thảo với nhà thầu thì rõ ràng là phải có dựa trên cái kinh nghiệm của chủ đầu tư thì đưa ra được những cái quyết định, và khi mà nhà thầu hoặc là tư vấn thiết kế đề xuất những cái kết quả là những bước phát triển của cái mô hình. Thì vừa rồi em cũng thấy anh Phong có đây không ạ? Anh Phong cũng có hỏi về một số cái biểu mẫu, thì không biết là chúng ta có thể trao đổi rõ hơn về cái đó, cũng để cũng đề nghị phía hai bạn là có thể chia sẻ thêm về một số cái biểu mẫu được không ạ? Anh Phong có đây không ạ? Có Bình ơi. Dạ. Thì anh hỏi về cái biểu mẫu nào ạ? Mình có một cái đây là sau khi mình trao đổi, mình tìm hiểu ấy, thì có một số cái biểu mẫu nó liên quan đến các cái mức độ ưu tiên khi mà mình phân định các cái va chạm ấy. Dạ vâng. Và thứ hai là cái ma trận va chạm đấy, bởi vì mình biết là tất cả những cái việc này là bao giờ mình phải có trong một số các quy định mà gần như kiểu luật bất thành văn ấy là mình thực hiện. Vì cái chuyện này nó rất quan trọng đối với những người mà cán bộ kỹ sư mà người ta triển khai phối hợp trong các cái khi mình triển khai BIM ấy, với các bộ môn người ta sẽ không hiểu hết, mà mình không mình không quy định một cái luật nào đấy, một quy định ấy, là chắc chắn là sẽ va chạm. Mà việc này mình đã mình đã nhìn thấy rất nhiều vấn đề. Có thể cán bộ từng bộ môn rất là tốt, nhưng khi người ta đưa vào hệ thống ấy, người ta không hiểu ấy, có thể người ta chỉ biết vấn đề người ta thôi. Theo mình tìm hiểu ấy, hiện nay là bắt đầu có các cái quy định này rồi, thì mình muốn là bản thân các bạn ấy đã làm thì có những cái quy định, đã có những cái ma trận đấy chưa, và các cái ưu tiên, mức độ ưu tiên khi mà đánh giá cái va chạm này, để chọn lọc cái va chạm này như thế nào. Dạ vâng, ok anh. So Phil and Pete, so SPMB have a question about in BEP, is there a matrix with a priority of each discipline? Because we should be able to tell everyone to go from the main system before going to other system, because if we don't go in order, we can never solve all the clashes in time. Could you answer on that? I guess from my side, it depends on the type of engineering, the asset being designed and built. From my experience in buildings, architecture usually comes first, followed by sort of civil engineering, followed by your equipment and mechanical and electrical, because of the sort of the order of sort of, you're talking about the hard clashes and followed by soft clashes, and what components can move more quickly, and then allowing you to create using that decision of hierarchy, you can decide which what needs to move when between your engineering teams before having a sit-down discussion with those disciplines. For other assets like linear assets such as railways and roads, you actually need to, rather than architecture, you need to let the something like, for railway, you need the track alignment to lead first, because that'll probably dictate where the assets will go along the route. Or roads, you need the highway element to go first to allow the assets to go along the route, and the drainage and other components to fit around it. And as the modeling software and as the design software is getting better, the information we're designing can clip to the lead design discipline, so stuff will move automatically rather than everything needing to be modeled individually. If I've got that BIM execution plan that I talked about with tolerances, I can show you that.
Yeah, do you want to share your screen? Yeah. I'm gonna stop sharing my. Okay. Thì nhờ anh chị và các bạn điền giúp vào cái một số cái thông tin, một số cái câu hỏi này ạ. So please go ahead. A lot of these roles were previously sort of governed by the design manager, the lead designer or engineering manager, but they weren't able to use technology and weren't able to use models. So instead, they were having to each in days of drawing on drawing boards, each discipline would go away, design something, and then you'd have a meeting and line them up and see where the problems were. But now we've got better technology to help us do this much more quickly. Sorry, let I translate a little. Cái nhìn cái bảng trên màn hình chính là cái bảng mà người chủ ký thiết kế có thể dùng để kiểm tra so sánh, mà theo cái cách cũ khi chưa có công nghệ BIM thì dùng để kiểm tra những cái xung đột, những cái phần còn tồn tại thì yêu cầu phần này phần kia phải kiểm tra là sao. Thì đây chính là cái bảng để phát hiện những cái xung đột theo cách thủ công các truyền thống. Next, please. Yeah, so this is what I was talking about earlier in terms of sort of clash test definitions and tolerance. So in this execution plan for a project, we basically specified all the different tests that we were going to run in the model. So that's this table here, and then what tolerance we were allowing at that stage in the project. So yeah, it was more like for different components, we'd have a test type that was applied. So in this case, structure versus stairs, or structure versus other types of equipment, and then a list of what modeling tolerances were allowed at that stage. So you can see early on in the design development, there's more tolerance allowed than in the final sort of deliverable. Xin lỗi, ở đây tôi xin một chút xíu, tức là trong cái bảng này thì chính là cái phần mà Phil đã nói về cái sai số cho phép của từng bước thiết kế. Thì thí dụ như ở bước thiết kế milestone số 2, khi thiết kế đến 70% thì những cái khoảng trống, khoảng lùi, những cái cho phép thì cần phải rộng hơn. Còn khi đến bước thiết kế số 3 chi tiết đến 90% thì cái khoảng clearance đó, cái khoảng cho phép đó sẽ giảm xuống và nhỏ hơn. Thì đây chính là những cái nội dung cần kiểm tra trong quá trình thực hiện, gọi là phát hiện xung đột. Mà nếu các anh chị nêu câu hỏi về cái khi mà kiểm tra thì cần phải cho phép là bao nhiêu, cái cho phép là bao nhiêu. Thì đây chính là cái đáp án ví dụ của Phil cho chúng ta. Yes. Anh Phong ơi, như vậy là cái câu trả lời của Pete và Phil đã trả lời được chưa ạ? Ok em, bước đầu thế rồi, cảm ơn, thank you. Ở đây như vẫn còn câu hỏi trong Slido. There is some person still in the Slido. Pete đang tìm thêm một cái template để share anh Trung ạ. So yeah, so this is just a little bit more detail of how we managed it in Navisworks, which was the tool that we used. So how the different search sets come together. So we grouped all the different components in the model as a set that were then clashed against different things in our test. And then this is like a summary of that clash matrix.
that I think someone was asking about earlier. Ở trên bảng vừa rồi là Yeah, exactly. Yep. Ở trên bảng vừa rồi là mức độ chi tiết cao hơn trong việc kiểm tra va chạm đó, thậm chí là đến ma trận va chạm giữa cái phần nào, giữa ví dụ cầu thang và cửa hay vân vân, là các bạn xây dựng được cái vừa sai số vừa va chạm. Yes. Does it make sense how this works? So you've got all the different groups. So it might be walls, mechanical equipment, stairs, whatever it is, and then there's just this matrix of what tests what we're clashing with what in the tool. Thì phần trên sẽ là cái phân loại từ tường, từ chứa động đất cho đến thiết bị như cửa vân vân, và theo các bạn hiểu thì ở phần dưới cái ma trận va chạm này, ví dụ như cái test 21 là giữa kết cấu và cầu thang, sẽ có một loạt cái chỗ cần kiểm tra, và như vậy thì kiểm tra đó dùng loại hình kiểm tra như thế nào, kiểm tra cứng hay là kiểm tra khoảng cách vân vân, thì sẽ cần phải được thực hiện ra cái ma trận này để I can't remember how many tests there were. Quite a few. And Phil, those tests you're talking about have come originally from sort of engineering standards and key disciplines that need to test certain clashes, not from BIM. They've come from normal engineering. Okay. Như vậy thì cái bảng mà Phil vừa đang trình bày cho các anh chị các bạn là có nguồn gốc là từ những yêu cầu về thiết kế, những yêu cầu về tiêu chuẩn thiết kế bắt buộc phải kiểm tra những cái va chạm đó mà cái người kỹ sư cần phải thực hiện, chứ không phải là từ yêu cầu riêng của BIM, không phải từ BIM mà từ tiêu chuẩn thiết kế. Yeah, so what you'd preset this up in the model, and then you could run this time and time again. Every time you replaced the federated model, so say you replace the structures model, you could rerun the tests to make sure that it's all coordinated. Như vậy là mỗi khi mà các anh chị có mô hình tổng hợp federated model thì đều cần cái việc thiết lập các test này, các kiểm tra này được làm tự động, thì mỗi khi có nhập cái mô hình mới thì đều thực hiện cái bước test hàng loạt này để kiểm tra. So Phil, when you run tests, you run from 1 to 37, right? Yeah. Phil? Yeah. So these were all pre-set up. You get a report for each test, essentially. Okay. And who is responsible for setting up this order from 1 to 37? The BIM manager with the engineering leads defined all the tests that are required. And then the BIM manager set it up in the model. Okay. Thì anh Phong, anh có thể thấy là BIM manager của dự án cùng với lại chủ trì thiết kế sẽ phải thiết lập các cái bảng này, ví dụ từ 1 đến 37. Sau đó thì là mỗi khi mà model có version mới thì đều sẽ phải chạy qua các cái điểm test đấy. Ok, anh biết rồi, cảm ơn. Rõ rồi em ạ. Cái này mới là những cái quan trọng. So I believe that for different type of structure, for example, bridge or building, there will be a set of tests different, right? Exactly, yeah. So it's dependent on what you're designing or what you're building. So this is very much a building focused project, but you could have different tests for bridge or rail project or whatever it might be. So you'd want to define this as early in the project as possible and agree it with the team prior to doing the design reviews.
And you can ideally standardize it for all your type of projects, depending on your organization. Okay. I think we should head back to the Q&A. Can you show the screen with Slido, please? Nếu anh chị nào mà hiện đang có ở đây mà muốn bật mic để trao đổi với các bạn trực tiếp thì vui lòng mic để trao đổi. So I just responded to one question. Tay không ạ? The question was, how should you create revision status for native model names when it's used to produce a lot of 2D drawings with different revisions? So I guess the key about understanding my answer to that question is understanding that the models that each discipline create and revise allow many different drawings to be created separately. Each drawing that you choose to create will reference together different models that have been created and set at different times. Each drawing will take a 2D slice of the models that you want of that view at the time, placed into a frame, and then sort of PDF'd. Therefore, as soon as a drawing has been created and the models that were used for that drawing get updated, then that model in theory becomes out of date. Therefore, the approach from a BIM project is for the models to hold the value rather than the drawings. Câu hỏi ở đây là làm thế nào để tạo ra các cái revision khác nhau và các cái như kiểu các cái phiên bản cho cái mô hình, cái tên của mô hình khi mà nó được tạo ra nó được dùng để tạo ra rất là nhiều cái bản vẽ với revision khác nhau. Thì bạn Pete cũng có nói là cái nguyên tắc ở đây là chúng ta làm việc trên mô hình, cho nên là cái bản vẽ 2D nó chỉ là một cái hình chiếu hoặc là một cái mặt cắt nào đó từ mô hình thôi. Tất cả các cái thông tin thì nó đều phải tham chiếu trên mô hình thay vì là bản vẽ. Thì không biết là câu trả lời như vậy thì đã được chưa? Không biết là anh chị nào hỏi câu này thì có thể là bật mic lên để trao đổi thêm không ạ? Không biết là anh chị nào hỏi câu hỏi này có thể là bật mic để trao đổi thêm không ạ? Dạ, không có. Anh Trung ơi, có mấy cái câu hỏi trên này em có cảm giác là như cũng chưa trả lời đúng không ạ? Về cái maturity element, với lại cũng như là ở Việt Nam có nhà thầu có đủ năng lực thiết kế thì không có năng lực BIM. Chưa hỏi. Đúng không? Dạ vâng. Chưa hỏi. So guys, we have a question here. For example, could you advise a maturity element of LOD before we start clash detection? Should the consultant start from design stage? Isabel. Say again, sorry. So should we? You answered this one earlier, Phil. Advice on the maturity element LOD. Could you run to the question above? Let me share my screen then. Okay. Yeah.
So I guess the project I just showed you was a clash process for a project that was modeling at about LOD 200. Okay, 200. So that's when we started on that project. So 100, there's probably not enough detail to do a decent process like clash. But yeah, from 200 onwards, I'd say there's enough detail to start that. Yep. Thì Phil có trả lời là cái dự án mà bạn ấy vừa gọi là dở cái template ra đấy thì là bắt đầu từ mức độ LOD khoảng độ 200. Tại vì là ở mức độ 100 tức là đại khái là có cái gì đó ở trên mô hình ấy thì là gọi là chưa đủ mức độ để có thể là làm cái check xung đột này. Nhưng mà từ 200 trở đi thì theo Phil thì có thể là đã thực hiện được rồi. We have another question that so right now in Vietnam the BIM maturity is not really high. So normally you have the contractor or the designer, if they have very good at designing, normally they don't have the BIM capability to use the tool and so on. What is the best case to select a bidder to do a BIM projects now? Please advise. So this, a lot of this we covered a lot of this in the previous stage in tender response. So definitely take a look at the notes there. But the main thing is there's a as part of the tender process for a BIM project, you're looking to submit them forms that allow the supplier to state their capability in their engineering design, but also in their capability with what tools they plan to use. Just able to observe what they plan to use and their experience in delivering previous projects is very helpful to see. And observing that they plan to use a modeling method of delivery rather than a 2D drawing method, and hopefully moving your projects from lots of 2D drawings being coordinated together and which is quite slow, to federating 3D models together by engineering disciplines, each creating a model in an environment. Ok, đối với câu hỏi này thì ngay từ giai đoạn mà mời thầu thì trong quá trình mời thầu thì cần phải nêu rõ không phải chỉ một yêu cầu về năng lực thiết kế mà cả về cái ý định, cái dự định thực hiện năng lực cũng như là cái dự định thực hiện như thế nào. Ví dụ như là cái công cụ phần mềm sẽ được sử dụng ra làm sao, họ sẽ hoạch định cái kế hoạch thực hiện BIM như thế nào, cái cách thức để chuyển giao bản giao thông tin, hướng đến là chuyển dần dự án. Ví dụ như với cái đơn vị thiết kế đó mà năng lực họ còn bị thấp thì trong cái năng lực thiết kế đã có thì hướng dần đẩy dần cái chuyển dự án từ bản 2D sang dần sang cái mô hình 3D mà 3D tổng hợp 3D vết. Câu trả lời của Peter. Anh Quang và anh Phong có thể chia sẻ thêm một chút về cái này được không ạ? Tại vì là đúng là cũng sẽ có những cái trường hợp mà đơn vị tư vấn cũng có rất là nhiều năng lực về thiết kế đấy, nhưng mà lại chưa tiếp cận BIM chẳng hạn. Anh Quang và anh Phong còn ở đây không ạ? Mình có nghe mình ạ. Dạ.
Cái này nó cũng đúng là thực tế rất là hay gặp. Tuy nhiên thì phải quay trở lại một cái mục đích là chủ đầu tư muốn áp dụng BIM cho dự án hay không. Bởi vì nếu như chủ đầu tư có mong muốn áp dụng BIM cho dự án thì câu chuyện đầu tiên là tư vấn thiết kế phải có năng lực của BIM. Trong trường hợp mà tư vấn thiết kế không có năng lực về BIM thì trước đây ở một số diễn đàn trước thì chúng ta đã trao đổi về chuyện là chúng ta sẽ thuê tư vấn. Thì lúc đó tư vấn về BIM sẽ thực hiện những công việc đó thay cho tư vấn thiết kế. Tức là ý anh Quang là tức là tức là có thể là nếu mà chủ đầu tư nhất quyết mà áp dụng BIM cho dự án đấy thì sẽ có thể là thuê thêm một đơn vị tư vấn BIM để hỗ trợ cho tư vấn thiết kế, đúng không ạ? Đúng rồi, sẽ có một cái lựa chọn là sẽ thuê một đơn vị tư vấn độc lập để triển khai công tác BIM đó, thậm chí là kể cả nhà thầu, Dạ vâng. ở cái giai đoạn triển khai. Dạ vâng, cảm ơn anh. So Pete, there's also another a solution that that can help also is that if the designer which is really good but they don't have the BIM capability, then the project owner can hire a BIM consultant to help the designer to to do everything with the BIM process. I guess the main thing is with that is that you've got to get the really good designer who knows about engineering to really talk with this BIM consultants, because a lot of what the is going to be modeled is driven by engineering decisions and engineering standards, clearances, and all those all those crash detection things we talk about are driven from standards that the engineers know about and to design the building, design their asset really well. So they've got to work really closely. Anh Trung ạ. Dạ vâng, okay. I think we should move on to the next question. There was a good question about, does the designer participate with the clients to negotiate the BEP in the contract? And absolutely, yes. I think so what Phil was showing earlier about the MID, the responsibility matrix, it showed the client setting out the sort of the level of detail that they want each component and each discipline to model to, and the client will say their aspiration, what they'd prefer to happen, but a good designer will actually challenge that, and because they'll actually understand what the numbers mean. So therefore, they'll look at that list and go, actually, I don't think you need level of detail for this concept phase, because that will cost you, Mr. Client, lots and lots of money. So let's not, let's model to a lower level of detail for that stage and build it up in the other stage. Đối với câu hỏi này thì Peter trả lời là trong cái phần bài trình bày của Phil thì đã có liệt kê về cái ma trận trách nhiệm cũng như là cái kế hoạch giao thông tin tổng thể. Thì trong đó ví dụ như nếu bên chủ đầu tư đưa ra một cái con số không hợp lý, quá cao quá thấp, thì nếu nhà thiết kế hoặc nhà thầu có kinh nghiệm thì họ có quyền yêu cầu điều chỉnh, đàm phán để điều chỉnh lại, làm rõ yêu cầu điều chỉnh lại một con số hoặc là quá cao quá thấp để nó ra con số theo mức độ yêu cầu chi tiết và phù hợp hơn. Yeah. There is one question regarding any country that's legislated on BIM to manage the project. UK BIM mandate? Yeah, I'm not sure what do you mean by that?
legislated on BIM to manage the project? Is it a mandatory requirement for BIM? Yeah. No, the question here, is there any country that's use BIM to manage the project? That application is mandatory. Yeah. Yes, an example of that is in the UK, where in March 2016, it was demanded that projects that are funded by public money, so publicly funded projects, would have to be BIM, what in the UK referred to as BIM level 2 compliance. So therefore, both the client side, so the publicly funded clients, and the private tenderers and the bidders, they both had to improve their abilities to either, if you're a designer, how they produce their designs, but also as a client, they need to understand what the information they're now requesting and how to review that information and make sure it's correct. So it demanded a step up. Ở đây thì bạn Peter dẫn chứng luôn là Anh vào tháng 3 năm 2016 thì Anh ban hành chính sách bắt buộc áp dụng BIM cho tất cả những dự án được dùng nguồn vốn nhà nước, dùng nguồn vốn chính phủ. Trong đó mức độ yêu cầu của BIM là BIM mức độ 2. Thì khi đưa ra yêu cầu này thì dẫn đến là cả từ phía các chủ đầu tư là khách hàng cũng phải nâng cao cái năng lực BIM và quản lý BIM của mình, mà ngược lại từ phía các nhà thầu tư nhân hay là các đơn vị thiết kế cũng đều phải tìm cách nâng cao cái năng lực về BIM của mình để trong việc thực hiện và quản lý dự án. Yes. Ngoài ra thì em cũng chia sẻ thêm là các nước và vùng lãnh thổ gần chúng ta như là Singapore hay là Hồng Kông cũng đều có các cái quy định bắt buộc. Ví dụ như ở Singapore thì cũng đã có một cái thông tư quy định là tất cả các công trình 5.000 m² sàn trở lên thì đều phải nộp mô hình để xin giấy phép xây dựng. Hoặc là ở Hồng Kông thì tất cả các cái công trình mà có tổng mức đầu tư từ 30 triệu đô la Hồng Kông trở lên thì cũng sẽ phải nộp mô hình để xin giấy phép xây dựng. Thì rõ ràng là họ có các cái động thái luật hóa rất là chặt chẽ để thúc đẩy cái việc triển khai áp dụng BIM rộng rãi trong ngành xây dựng. Không biết là có anh chị nào còn cái câu hỏi hay là trao đổi gì với diễn giả không ạ? Trước khi mà chuyển sang cái câu hỏi tiếp theo thì có thể là chúng ta sẽ chuyển sang một cái poll về để tìm hiểu về vị trí của anh chị và các bạn. So I think that we haven't done this. We should do a poll about location. Xin mời anh chị và các bạn có thể điền vào giúp để xem để ban tổ chức xem là anh chị và các bạn đang ở khu vực nào được không ạ? Như vậy là hôm nay chúng ta có một anh chị đến từ Đắk Lắk, cả phía Singapore nữa. Anh chị nào đến từ Singapore có thể vui lòng bật mic lên để trao đổi thêm về cái tình hình triển khai áp dụng BIM ở Singapore nó như thế nào được không ạ? Có thể có một cái chia sẻ ngắn gọn được không ạ?
Mời anh NDC ạ. That's cool, isn't it? I think we had more Ho Chi Minh people last time. Yeah, I think so. This time we have more people from Hanoi. So let's see. Anh NDC ơi, anh có thể vào thêm bằng điện thoại. Thế thì một lát nữa nếu anh có thể vào thêm bằng điện thoại thì có thể là sẽ chia sẻ được tốt hơn. Có anh chị nào ở Nhật ạ? Dạ vâng, mời anh. Alo ạ. Alo ạ. Dạ vâng, mời anh. Dạ vâng, em chào anh ạ. Em đang nghiên cứu ở bên Nhật, đang học thạc sĩ, em cũng chưa đi làm nên là về thực tế ở bên Nhật thì em cũng chưa rõ lắm ạ. Nhưng mà theo nghiên cứu ở trên tài liệu thì là Nhật hiện tại bây giờ mới đang hoàn thành cái gì nhỉ? Hoàn thành các cái tiêu chuẩn để mà đưa vào áp dụng cái chia sẻ trong môi trường dữ liệu CDE. Tức là bên Nhật đang xây dựng những cái tiêu chuẩn để quy định về môi trường dữ liệu chung à? Dạ vâng ạ. Thế các cái tài liệu đấy thì có xuất bản bằng tiếng Anh không bạn nhỉ? Hay là Cái chủ đấy yếu thì là bây bằng giờ tiếng Nhật? là chưa xuất bản bằng tiếng Anh ạ. Dạ vâng Bạn ạ. có các cái tài liệu đó không? Không biết là có thể chia sẻ với lại nhóm nghiên cứu của cơ quan thường trực ban chỉ đạo được không? Tại vì là những cái tài liệu đấy bây giờ nhóm mình thì cũng đang rất cần là thu thập để có thể là đề xuất với ban chỉ đạo. Nếu mà chưa có tiếng Anh thì hoàn toàn có thể dùng Google Translate. Cái đấy bây giờ đang là tiếng Nhật cho nên là nếu mà dùng Google thì dịch ra nó không được sát lắm ạ. Thế à? Dạ vâng ạ. Thế thì bạn có thể làm ơn đánh cái địa chỉ email của bạn lên nhóm chat để mình có thể là liên lạc sau cái buổi này được không? Cảm ơn bạn rất là nhiều. Yeah. Em cũng có nói chuyện với cả anh Tuấn ở trường Đại học Kiến trúc đấy ạ. Thì là xong cái gì vâng ạ. Dạ vâng, nhân tiện thì cho em hỏi thêm một chút về cái vấn đề của gì nhờ LOD ở trong cái mức độ chi tiết của thông tin được không ạ? Mời bạn. Anh dịch giúp em ạ. Là cái LOD đấy mà chia theo mức độ là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 và cái gì nhỉ? LOD 100, 200, 300 đấy. Thì cái đấy mà áp dụng theo cái quy trình lần lượt là từ giai đoạn này, giai đoạn quy hoạch dự án, sau đến là giai đoạn giao thầu với các thứ để mà xem xét tính về khối lượng đấy ạ. Với cả chi phí. Thì cái đấy thì nó không đồng nhất. Ví dụ như là tường cột này thì nó là theo cái LOD đấy thì được, nhưng mà theo cái thiết bị thì nó lại không được. Thì cái đấy nó sẽ liên quan đến các cái thông tin ở trong cái chia sẻ lập thông tin ở trong mô hình các thứ đấy ạ. Câu hỏi của bạn đang không rõ lắm, tức là làm sao? Tức là cái mức độ chi tiết của LOD đấy ạ. Thì nó không đồng nhất giữa các cấu kiện của mô hình của công trình ạ. Thì tức là các từng cái cấu kiện của công trình nó không có cùng một cái mức LOD gì đúng không? Đúng rồi ạ. Thì cái đấy là hoàn toàn bình thường. Cái LOD là nó quy định là theo từng cái cấu kiện mà nó phụ thuộc vào cái yêu cầu. Thế thì không biết là câu hỏi của bạn ở đây là nghĩa là như thế nào? Nghĩa là bây giờ cái LOD này nó không xác định chung như thế mà mình phân theo cái LOD mà nó gắn theo cái quy trình như thế thì nó có hợp lý không ạ? Cái quy trình triển khai dự án đấy ạ. Ở đây không phải là LOD gắn với lại quy trình triển khai dự án đâu, chắc là lúc nãy các bạn để một cái ví dụ nhưng mà chắc là bạn chưa rõ. Bây giờ mình sẽ trao đổi lại để confirm cái đấy. LOD nó không gắn với lại cái không chắc chắn là gắn với lại
cái kia đâu, đó là hai cái khái niệm khác nhau. Dạ, So Phil and Pete, so we have a master student in Japan. He's wondering about he was wondering about you know, during your presentation, is there anywhere that you you refer that for example, for different stage, LOD must be the same for every component? So yeah, I guess the LOD can vary in a particular stage for different components. So earlier on in a project, typically you might take the architectural design further than you might take the MEP design. Yep. So the LOD can definitely vary within a stage. And then what the responsibility matrix template was showing was how LOD varies across the different project stages. So typically you'd see it increasing in detail for all components, moving towards construction. Yep. But yeah, it can still vary within different disciplines or different components. So you wouldn't just have it all the same for the whole model. Yeah, exactly. I think that he thought that you refer that every component should have the same LOD, but that is not the case. Bạn gì nhỉ? Bạn Cường à, đúng không? Dạ vâng ạ. Đấy thì các bạn cũng đã giải thích rõ ràng rồi, tức là ở một cái giai đoạn, ví dụ như là giai đoạn thiết kế cơ sở này hay là giai đoạn thiết kế kỹ thuật chẳng hạn, thì là rõ ràng là cái mức độ chi tiết của các cái thành phần có liên quan đến kiến trúc hay là kết cấu như là tường này hay là các thành phần khác thì nó sẽ ở một cái mức độ chi tiết mà cao hơn so với lại cái thiết bị về MEP chẳng hạn. Đấy. Dạ vâng ạ. Cảm ơn Cường. You can also choose to increase the level of detail around an area of design that you know is important to get right at an early stage, such as if you're if you've got a pinch point or you're needing to really get close to something, then you can specify that this needs to be a higher level of detail at this early stage, because if it's not possible to be designed and built, then the whole project may not be possible. Okay, yep. Ngoài ra Pete cũng có chia sẻ thêm là ví dụ như là có các cái phần công trình, tức là các cái thành phần hoặc là các cái nội dung nào đấy mà quan trọng mà mình cần phải có cái thông tin thiết kế của cái chỗ đó càng chi tiết và càng sớm càng tốt ấy, thì mình cũng có thể là quy định cụ thể của cái đó. Không biết là anh chị các bạn nào còn có câu hỏi để trao đổi được không ạ? Anh Vinh, anh Vinh ban 3 có câu hỏi gì không ạ? Ban 3 là ban chuẩn bị cũng sẽ bước vào những cái giai đoạn mà cũng sẽ áp dụng những cái nội dung bài học này khá là nhiều ạ. Xin chào Bình, xin chào tất cả các anh các chị. Thì ban 3 đang đi từng bước thôi, đang đi từng bước theo cái chương trình của các bạn và các cái hồ sơ liên quan, kể cả cái thực tế hồ sơ của dự án này, chứ cũng chưa có câu hỏi gì mới Bình này. Alo, nghe được không Bình ơi? Em nghe được. Cảm ơn anh Vinh nhiều ạ. Ở đây còn anh chị và các bạn nào có câu hỏi hay là chia sẻ gì không ạ? Em chào anh Bình ạ. Vâng. Em vừa thấy anh có hỏi là bạn ở bên Sinh thì có chia sẻ gì về BIM ở bên này, thì như em thấy thì và như em thấy thì ở bên này thì chính phủ em đang làm bên này thì chính phủ bên này họ có những cái hướng dẫn nhỉ,
hướng dẫn, ví dụ như là họ sẽ có hướng dẫn chung về quy trình làm BIM như nào, họ sẽ có hướng dẫn chung là một cái tổ chức khi mà bắt đầu làm BIM thì sẽ phải set up những cái gì, đúng rồi, cái bộ Essential Guide đúng không? Đúng rồi, adoption cho các nhà thầu thiết kế. Và thì ngày xưa thì họ đang tập trung, ngày xưa mà ở Sinh thì họ tập trung vào làm mô hình và dựng mô hình giàu thông tin, nhưng mà bây giờ thì họ đang support để làm mở rộng ra, là áp dụng cho cả họ gọi là IDD có nghĩa là tích hợp cả về việc triển khai dự án theo hình thức tích hợp. Đúng rồi. Đúng rồi, không hẳn chuyển giao tích hợp, tại vì là cái kia sợ sẽ nhầm với IPD. Thì IDD thì anh cũng được biết là họ triển khai từ 2017 đến giờ. Anh cũng đang nhờ bạn Giai ở bên BCA hy vọng là trong tháng này hoặc tháng sau có thể cập nhật về cái tình hình triển khai của IDD tại một cái sự kiện online mà bên anh đang tổ chức. Nhưng mà bạn ấy cũng cần phải trao đổi với trong nội bộ đã. Thì không biết là Cường có nắm được thông tin là từ 2017 đến giờ thì họ triển khai mạnh những cái nội dung gì và họ đạt được những thành công gì không? Thực ra thì em không tìm hiểu sâu, nhưng mà em thấy chính phủ họ bây giờ họ đang bên Sinh họ đang hướng lên tới là thứ nhất là việc làm thi công bằng lắp ghép. Đấy, cái thứ hai là IDD, hai cái là họ đang tập trung vào, và họ có những cái quỹ để support cho các công ty về việc học tập và về việc triển khai. Ví dụ như công ty nào mà cam kết là áp dụng vào thì họ sẽ có những cái chính sách để hỗ trợ. Và nếu mà hỗ trợ về tiền đúng không, hay là hỗ trợ về đào tạo? Cả hai đúng không? Đào tạo vừa và tiền phần vừa mềm. đào tạo. Đào tạo và phần mềm. Ok. Đấy, em thấy ở Việt Nam mình, nếu mà bên mình mà làm được những cái guideline như bên họ thì là rất là tốt. Ví dụ như là có những cái guideline về cho các guideline cho các nhà thầu, ví dụ nhà thầu thi công này, nhà thầu thiết kế này, thì nó sẽ có cái hướng chung. Và bên này thì họ cho việc submit thì họ cũng có những cái quy định rõ rệt, phải trình bày như nào và submit bằng PDF, họ sẽ duyệt luôn, thì họ sẽ kiểm tra và duyệt luôn. Đúng thì rồi. Nếu mà làm được thì, bên mình mà làm được cái thì rất là thuận tiện và dễ cho đơn vị, các đơn vị triển khai. Đúng rồi. Thì đấy cũng là một mục đích của tất cả những cái chương trình này, đó là hướng tới xây dựng cái hệ thống đấy để sau này là có thể chúng ta làm năng suất hơn và tốt hơn. Thì như các bạn cũng đã chia sẻ cái phần đầu về cái khung các cái tài liệu cho cái việc triển khai BIM Việt Nam đấy, thì cũng sẽ có những cái hướng dẫn chung và có những cái hướng dẫn chi tiết cho các loại công trình khác nhau. Còn cái việc mà để hướng tới một bộ hướng dẫn mà full mà nhiều như cái bộ Essential Guide ấy, thì mình cái cách tiếp cận của Việt Nam thì có thể là sẽ hơi khác một chút, nhưng mà cũng sẽ cố gắng là đưa ra các cái văn bản hướng dẫn để có thể là hỗ trợ các bên triển khai thung BIM. Cảm ơn Cường rất là nhiều. Nhờ Cường cũng để lại địa chỉ email trong phần chat để sau đây thì mình có thể là liên lạc và trao đổi nhiều hơn. So Phil and Pete, we have a very big question in the chat box. What is like a BIM application for FM? How to do that? Like that is the question. Yeah, so this has come up a few times, I guess, in the past. So ideally, I think what we're saying through a lot of the BIM implementation stuff is that you'd start creating a BIM model at the start of a new asset, and the BIM model would
be developed all the way through the delivery phase up until handover, and then that model will be transitioned and handed over to the operator of the asset to manage the plant or building, which I guess hasn't happened too much in Vietnam just yet. Or the alternative is to create a model that you would use for managing the asset at the end. So you'd use things like surveys, laser scans, that kind of thing, to create a BIM model of the asset to help you manage it for FM. So I guess they're the two different options. But you need to carefully consider like what information you needed in the model and how that would help you sort of operate the facility. So most of the time, I guess that's just knowing what stuff is in the building and having all the documentation and operating manuals accessible through the model, that kind of stuff. Yeah, thanks Phil. Thì anh Công ơi, cái nội dung về BIM trong quản lý vận hành này là một cái phần mà thực ra là hiện tại ở Việt Nam thì cũng chỉ có một số ít, nếu không muốn nói là một công trình mà đang triển khai áp dụng cái này. Ngay cả trên thế giới thì cái việc triển khai áp dụng BIM trong quản lý vận hành thì nó cũng chưa hẳn là được phổ biến cho lắm. Tại vì là như chúng ta đều biết là cái trong quá trình triển khai thì cái mô hình thông tin công trình nó là một cái mô hình rất là giàu thông tin, và nó chứa tất cả các thông tin trong cái quá trình thiết kế cũng như là thi công công trình cho đến lúc hoàn công. Thế nhưng mà để phục vụ cho quản lý vận hành thì không phải là tất cả những cái thông tin trong đó nó sẽ phục vụ cho cái quá trình quản lý vận hành, mà chúng ta phải xác định rất là rõ là những cái thông tin nào cần thiết cho cái quá trình quản lý vận hành, và cái bên mà biết là và xác định được cái đấy thì thường là cái đơn vị mà quản lý vận hành. Thế nên là phải làm việc với họ rất là sớm để có thể xác định được những cái đó. Thì để nói nhiều về cái chủ đề này thì sẽ có rất là nhiều thứ. Thế nhưng mà em cũng tức là trong cái thời lượng của buổi ngày hôm nay chắc là chúng ta chỉ nói được sơ bộ như vậy thôi. Nhưng mà trong thời gian sắp tới em cũng đang làm việc với lại bên Đại sứ quán Anh và một số cái đơn vị khác chuyên về quản lý vận hành, ví dụ như là bên Savo là quản lý vận hành các cái tòa nhà chung cư cao cấp, hoặc là một số cái đơn vị khác nữa để có thể là tổ chức một cái sự kiện online tập trung chỉ nói về cái áp dụng BIM trong quản lý vận hành, và sẽ đưa thông tin lên cái trang sự kiện của BIM.gov.vn. Thế tuy nhiên là không biết là anh Công có thể giới thiệu thêm về mình cũng như là tại sao anh lại quan tâm đến ứng dụng mô hình trong quản lý vận hành được không ạ? I guess the reason why we've not seen many projects being existing designs, existing assets turning into BIM projects directly is because of the sort of the value for money, and the idea of focusing on BIM being done in new projects is that it costs money to create a design anyway, so creating it during using BIM processes will save money, and then that completed asset model can transfer over to the asset management team after it's been built. So both teams benefit from the same model that's been constructed, rather than the money being spent on an existing asset. That's not to say that assets haven't been modeled that were existing. Assets such as the Sydney Opera House have been modeled after they've been constructed, because they wanted to know key information to maintain it, such as the assessing the structure is still correct, and all of their plant inside the building is still correct and maintainable, so it can be done. Thanks Pete. Một trong những cái lý do mà tại sao mà các cái ví dụ về ứng dụng BIM trong quản lý vận hành ở Việt Nam hay là một số nước khác cũng chưa được nhiều, đó là cái vấn đề là để có được cái mô hình thông tin
phục vụ quản lý vận hành cũng như là ở bước cuối cùng ấy, thì là nhiều khi là những cái công trình mà hiện hữu mà đang triển khai hoặc là đã triển khai rồi ấy, thì lại không có cái mô hình này, mà chờ đến lúc mà lấy cái dữ liệu hoàn công đấy để mô hình hóa lại thì nó rất là mất công. Mà chỉ những cái công trình đặc biệt, ví dụ như là ở đây thì bên Atlas có làm cái dự án sân bay Hồng Kông chẳng hạn, hoặc là những cái công trình nhà hát opera ở Sydney, thì là những cái công trình đặc biệt đấy thì nó có tầm quan trọng rất là đặc biệt, nên là người ta lấy các cái dữ liệu hoàn công đấy người ta mô hình hóa lại được. Còn lại những cái công trình khác thì nhiều khi là cái phần công sức đấy bỏ ra thì họ thấy là mang lại những cái lợi ích nó không nó chưa thấy được ngay, nên là người ta quyết định là không làm. Và người ta muốn là những cái công trình xây dựng mới chẳng hạn, thì là cái việc thu thập thông tin hay là cái việc mô hình hóa nó được tích hợp trong cái quá trình thiết kế và thi công của công trình, và đến cuối thì là mình có một cái mô hình để có thể là chiết và chắt lọc những cái thông tin từ trong đó và phục vụ quản lý vận hành. Thì không biết là anh câu trả lời như vậy thì đã được chưa? Không biết là anh Công muốn trao đổi gì thêm không ạ? Anh Công ở TNT ạ. Có ai có câu hỏi gì nữa không ạ? Chúng ta cũng đã hơi quá giờ, khoảng 1 tiếng rồi. Hôm nay cũng có rất là nhiều các cái câu hỏi cũng như là trao đổi. Nếu mà không ai có câu hỏi gì nữa thì xin phép ban tổ chức xin phép là chúng ta kết thúc cái chương trình tại đây, và xin hẹn gặp lại anh chị và các bạn trong 2 tuần nữa. Chúng ta sẽ có cái buổi triển khai đào tạo cuối cùng, cái stage 5, tức là cái giai đoạn 5. Và tại cái buổi đó thì sẽ có sẽ tổng kết và thông tin lại cho anh chị xem là cái chứng chỉ tham gia khóa học nó sẽ được gửi đến anh chị như thế nào, dựa trên cái thông tin về về sự tham gia của anh chị. Xin cảm ơn anh chị và các bạn và đã dành thời gian. So thank you so much, Pete and Phil, for spending time and explaining to us about stage 4. Thank you so much.